Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Chao ôi! Thứ này, trước nay chưa từng thấy bao giờ, toàn thân bằng huyền thiết, nhẵn bóng như gương. 4 bánh, lại được bọc da đen tuyền. Giống xe nhưng không có cảng, chẳng có ngựa kéo. Các khanh, đây là vật gì thế? Bẩm quan gia, vật này chạm vào lạnh buốt, cứng rắn lạ thường, lại liên thành một khối. Tay nghề thợ thuyền triều ta, tuyệt đối không thể đúc ra được. Quan gia, kẻ này tóc ngắn, y phục kỳ dị, đầu không búi tóc, trông không giống người Trung Nguyên ta, chẳng lẽ là gian tế do Bắc Liêu phái tới sao? Người ở bên trong, ngươi mau ra đây cho ta. Ra đây, ngươi mau ra đây. Quan gia cẩn thận. Đây là bằng tốt nghiệp của kẻ này. Kẻ này tên là Hạ Ngôn, đến từ Đại Hạ, tốt nghiệp năm 2025 công nguyên, Đại học Sư phạm, khoa lịch sử. Năm 2025 công nguyên là hơn 1050 năm sau sao? Lẽ nào kẻ này đến từ tương lai? Nếu không sao lại có nhiều thứ kỳ quái thế này? Không ngờ, Đại Triệu do trẫm gây dựng 1000 năm sau đã diệt vong rồi. Tương thế hắn thế nào? Bẩm quan gia, đầu của kẻ này bị va đập mạnh, hai mắt tụ máu bầm chèn ép, e là sẽ bị mù. Nhất thời, vẫn chưa tỉnh lại được, chi bằng đưa hắn về cung. Đợi khi hắn tỉnh lại, chúng ta hãy quan sát lời nói hành động của hắn, cẩn thận dò xét, thăm dò chuyện tương lai xem sao. Tuyệt đối không được để hắn biết. Nếu để hắn biết, mình đã quay về quá khứ, không còn ở thời đại của hắn nữa. Hắn nảy sinh tà tâm, e rằng sẽ lừa gạt chúng ta. Kẻ này biết trước thiên cơ, vô cùng quan trọng. Có người ngoài ở bên, sợ sẽ tiết lộ thiên cơ. Khanh hãy đích thân trông coi hắn. Nhớ kỹ, phong tỏa tin tức, không được để lọt ra ngoài. Rõ. Sao tối thui thế này? Không đúng. Ta không nhìn thấy gì cả. Mắt ta không nhìn thấy gì nữa rồi. Đây là đâu? Có ai không? Có ai không? Có ai ở đó không? Có ai không vậy? Mau, đi bẩm báo phụ hoàng và cả tể tướng đại nhân nữa. Hắn tỉnh rồi. Rõ. Có ai không? Có ai không? Có người ở đây không? Tỉnh rồi, có ai không? Có người không? Tỉnh rồi, cuối cùng cũng tỉnh rồi. Là thôn trưởng phải không? Đây là Triệu Gia Câu phải không? Ta là Hạ Ngôn, là giáo viên lịch sử đến đây dạy tình nguyện. Lúc ta đi ngang qua chân núi thôn các ông thì gặp phải lũ quét sạt lở đất. Còn nữa, mắt của ta bị sao thế này? Sao ta chẳng nhìn thấy gì cả? Hắn nói tiếng quan thoại còn chuẩn hơn cả trẫm. Ta chính là thôn trưởng của Triệu Gia Câu đây. Ồ, thôn trưởng, mắt ta không nhìn thấy gì cả. Ông mau tìm người lái xe của ta, đưa ta đến bệnh viện trước được không? Cái gì? Xe của cậu? Chính là lúc ta đến đây, cái chiếc xe Việt dã ta lái ấy. Không phải là bị lũ quét đè nát rồi chứ? Đó là xe ta đi mượn đấy. Toang thật rồi. Phen này ta lấy gì mà đến đây? Ấy, cậu đừng kích động. Xe của cậu không hỏng đâu, đang để ở ngoài thôn kia kìa. Không hỏng à? Thế thì tốt quá. Xin hỏi, ông là... Ta... Ta là thầy giáo dạy học ở trường Triệu Gia Câu. Ông là thầy giáo của trường học.
Lãnh đạo chưa từng nói ở đây, còn có giáo viên nào khác mà. Họ bảo giáo viên duy nhất ở đây chính là người đã mở trường ở đây, làm hiệu trưởng mấy chục năm nay. Ta biết rồi, ông chính là hiệu trưởng già của Triệu Gia Câu đúng không? À đúng. Ta chính là của tiểu học Triệu Gia Câu, hiệu trưởng già. Hiệu trưởng, mắt ta không nhìn thấy gì cả. Ông mau tìm người lái xe của ta, đưa ta đến bệnh viện trên thành phố đi. Mắt ta mà không nhìn thấy, thì ta cũng hết cách, không dạy học cho các em học sinh được đâu. Lái xe. Chúng ta. Chẳng lẽ mọi người không có ai biết lái xe đấy chứ? À đúng. Thôn chúng ta chẳng có ai biết lái xe cả, cũng phải ha. Thanh niên trong thôn bây giờ đều đi làm xa hết rồi, chỉ còn lại người già và trẻ nhỏ thôi. Đúng là không ai biết lái xe thật. Ây, vậy hiệu trưởng, thôn trưởng, vậy trong thôn chắc cũng phải có xe đạp điện hay xe ba gác chứ? Ông dùng xe đạp điện hay xe ba gác chở ta lên bệnh viện trên trấn cũng được mà. Xe ba gác, xe điện. Cũng không có luôn, hả? Xe đạp điện, xe ba gác cũng không có sao? Điều kiện ở đây cũng nghèo nàn quá vậy. Vậy thôn trưởng, người trong thôn mình bình thường đi xa bằng cách nào? Ồ, đi xa thì chúng ta toàn dùng xe bò, xe ngựa, xe bò, xe ngựa. Cái này, giao thông ở đây lạc hậu quá mức rồi. Nhưng ta tin là nhà nước sẽ sớm rót vốn làm đường thôi, sớm thôi, mọi người sẽ được đi xe đạp điện, xe ba gác cả thôi. Thôn trưởng, nếu thực sự không được, thì dùng xe bò chở ta đến bệnh viện gần nhất trên trấn cũng được. Xe bò cũng không đi được đâu. Sao lại không đi được? Hiệu trưởng, mắt của ta thực sự không thể đợi thêm được nữa. Giờ ta chỉ còn thấy chút ánh sáng lờ mờ thôi. Năm nay ta mới 26 tuổi. Nếu mà mù thật, thì đời ta coi như bỏ. Hiệu trưởng, ta hiểu rồi. Là do trời mưa, sạt lở đất, đường xá bị vùi lấp hết, không ra ngoài được nữa đúng không? Toang rồi. Đời ta coi như xong. Ta đành phải chịu mù ở cái chốn này sao? Phải rồi. Điện thoại. Hiệu trưởng, điện thoại của ta để trong xe rồi. Ông, trong thôn mình chắc phải có điện thoại bàn chứ. Ông mau gọi điện thoại gọi cứu hộ đi. Sao mọi người im lặng thế? Mất sóng rồi phải không? Lũ quét, sạt lở đất, nên mất hết tín hiệu rồi. Thôi xong. Thế là hết. Hu đôi mắt của ta. Đời ta coi như tàn rồi, ta chẳng làm được gì cả. Chuyện đó, Hạ lão sư phải không? Cậu đừng vội lo lắng. Cái thôn này của chúng ta ấy à, có một ông lang già, là thần y đấy. Y thuật cao siêu lắm. Ta đi mời ông ấy tới trước, xem mắt cho cậu nhé. Cậu thấy sao? Thật sao? Cảm ơn hiệu trưởng, cảm ơn thôn trưởng. Ông cứ yên tâm, đợi mắt ta khỏi rồi, ta nhất định sẽ mời giáo viên giỏi hơn về đây dạy học. Hồ Thái Y, mắt hắn thế nào rồi? Máu bầm tụ lại, làm tắc nghẽn vùng mắt, 3 đường kinh lạc, cần dùng kim châm vào huyệt phong trì, huyệt thừa khớp, huyệt tình minh, 3 huyệt vị này để đả thông khí huyết. Mỗi ngày hành châm 1 lần. Nhanh thì nửa tháng, chậm thì 1 tháng là có thể từ từ hồi phục. Nửa tháng sau? Không được. Hắn có chỗ hữu dụng với trẫm, đại dụng. Trẫm muốn hắn mù cả đời. Quan gia, không thể được đâu. Lúc này tinh thần hắn đã gần như sụp đổ rồi. Nếu hắn biết mình đã mù hẳn, hắn chắc chắn sẽ liều mạng chạy ra ngoài. Chỉ cần bước ra khỏi cửa này, hắn sẽ biết mình không ở Triệu Gia Câu. Biết chúng ta lừa hắn, thì trong lòng sinh oán hận. Chúng ta có muốn hỏi gì cũng không được nữa. Nhưng đợi đến khi mắt hắn sáng lại, thì vẫn sẽ phát hiện ra chúng ta đang lừa hắn. Phải làm sao đây? Quan gia, vậy thì nhân lúc hắn chưa hoàn toàn bình phục, moi móc lời hắn, đem những gì hắn biết, moi cho bằng hết.
Bất kể ai cũng không được vào viện này. Kẻ nào tự ý xông vào, giết không tha. Tuân lệnh. Hạ tiên sinh, cậu cứ yên tâm tĩnh dưỡng. Mỗi ngày lão sẽ tới châm cứu cho cậu một lần. Không quá 1 tháng là mắt sẽ sáng lại thôi. Nhưng mà phải nhớ kỹ, trong thời gian chữa trị, 2 mắt không được nhìn ánh sáng, cũng không được ra gió. Cho nên là tuyệt đối không được rời khỏi phòng này đâu đấy, hả? Cả tháng trời không được ra ngoài. Thế ta ăn cơm, uống nước, đi vệ sinh thì làm thế nào? Hạ tiên sinh, ta là con gái của trưởng thôn, ta tên là Triệu Nghi, ngươi có thể gọi ta là Tiểu Nghi tỷ. Ngươi là khách quý trong thôn, cha ta dặn rồi. Trong thời gian ngươi điều trị, chuyện ăn mặc ngủ nghỉ của ngươi đều do ta chăm sóc. Ồ, Hồ đại phu, Tiểu Nghi tỷ, vậy tiếp theo làm phiền mọi người nhé. Cái lũ võ biền này, trẫm đã tam lệnh ngũ thân, không được cướp bóc ruộng dân. Chúng lại dám thả lính chiếm đất. Còn cả đoàn luyện sứ Tương Châu Trương Quỳnh nữa, tự ý mở rộng quân đoàn luyện, lên tới 3.000 tên. Kẻ nào cũng kiêu binh tự trọng, chẳng còn chút phép tắc vua ta nào cả. Cái thiên hạ này, rốt cuộc còn là thiên hạ của Triệu gia nữa không? Quan gia bớt giận. Những tướng lĩnh này đều là công thần lúc ngài giấy binh ở Trần Kiều, là bề ta có công. Ngài phải xử lý cho thỏa đáng ạ. Trẫm biết họ có công. Trẫm là lo. Trẫm có thể được họ khoác hoàng bào lên người, thì một ngày nào đó họ cũng sẽ bị thuộc hạ khoác hoàng bào lên người, lúc đó thiên hạ sẽ đại loạn. Trẫm lại không muốn tàn sát công thần, để mang cái tiếng điều tận cung tàng. Huống hồ bắc phạt Khiết Đan, thu phục Yên Vân Thập Lục Châu vẫn phải dựa vào những hãn tướng này. Khanh nói xem, trẫm nên xử trí thế nào đây? Quan gia, bài toán khó ngàn năm này, các triều đại đều không có cách giải quyết vẹn toàn. Chi bằng đi hỏi Hạ Ngôn một chút, biết đâu ở thời tương lai sẽ có đáp án. Hồ đại phu dặn rồi, dù là ở trong nhà cũng phải chú ý tránh ánh sáng. Nửa tháng này để ngươi chịu thiệt thòi rồi. Không thiệt thòi, có điều nửa tháng này phải vất vả cho Tiểu Nghi tỷ rồi. Sau này đợi mắt ta khỏi, ta nhất định sẽ báo đáp cô tử tế. Hạ tiên sinh đỡ hơn chút nào chưa? Điều kiện trong thôn chúng ta không bằng các ngươi ở thành phố. Vẫn quen chứ? Quen mà. Thôn trưởng mời đại phu chữa mắt cho ta, lại còn để Tiểu Nghi tỷ chăm sóc ta. Ta cũng không biết phải cảm ơn mọi người thế nào nữa. Hạ tiên sinh khách sáo rồi. Chúng ta đều ít học. Cậu đã là giáo viên lịch sử, chi bằng giảng cho chúng ta nghe một chút những chuyện thú vị trong lịch sử ấy à, để giúp mấy lão nông cục mịch như chúng ta được mở mang tầm mắt, học hỏi thêm chút kiến thức. Chuyện nhỏ thôi, đây là chuyên môn của ta mà. Có điều là lịch sử đại hạ ta bề dày rằng rạc, tính từ thời Tam Hoàng Ngũ Đế cũng ngót nghét hơn 5.000 năm, hơn 20 triều đại, hơn 400 vị hoàng đế. Ví dụ như Đại Tần bãi chốt Bách Gia, Đại chiến xích Bích thời Tam Quốc, sự biến Huyền Vũ môn thời Đại Đường, cũng như Đại Triệu đây có Trần Kiều binh biến. Những điển tích lịch sử như vậy nhiều không đếm xuể. Mọi người muốn nghe đoạn nào? Không ngờ năm xưa trẫm ở Trần Kiều bị ép khoác hoàng bào, đến 1.000 năm sau lại trở thành giai thoại được ca tụng, quả là tuyệt diệu. Trần Kiều binh biến của Đại Triệu sao? Ái chà, nghe cái này thú vị đấy. Hạ tiên sinh, cậu kể cho chúng ta nghe về lịch sử Đại Triệu đi. Đại Triệu á? Đại Triệu thì có cái quái gì mà kể? Cái Đại Triệu này tuy cũng tồn tại được 300 năm, nhưng mà nhé, mấy lão hoàng đế nhà đó, ông nào ông ấy đều là phế vật, là đồ hèn nhát. Cái gì? Phế vật? Đồ hèn nhát? Hạ tiên sinh, lời không có căn cứ thì không được nói bừa đâu nhé. Ta nói bừa chỗ nào chứ? Mấy lão hoàng đế Đại Triệu không xưng thần nạp cống thì cũng an phận thủ thường, hoặc là nhục nhã cầu hòa, quan sát trung thần. Thậm chí có ông hoàng đế còn mang danh là thiên tử bỏ trốn, vua bị bắt làm tù binh phương Bắc. Mọi người nói xem, không phải phế vật, không phải hèn nhát thì là gì? Mấy lão hoàng đế này ấy à, làm mất hết mặt mũi của đại hạ chúng ta rồi.
Không được đâu. Hắn dám mắng trẫm và con cháu đời sau, toàn là lũ phế vật, lũ hèn nhát, trẫm mà giữ hắn lại thì thiên uy còn để đâu nữa. Quan gia bớt giận. Không được đâu ạ. Mục đích chúng ta tới đây chẳng phải là muốn mượn miệng hắn để dò la kế sách tương lai, giải quyết thế cục khó khăn trước mắt sao? Ngài không muốn biết vận mệnh hưng suy của Đại Triệu, không muốn biết người tường tận hậu thế đánh giá về ngài thế nào sao? Không thể vì cơn giận nhất thời mà làm hỏng đại sự được. Không giận, trẫm không giận. Chắc chắn là do con cháu trẫm không ra gì, hoang đường hại nước mới để lại nhiều tiếng xấu như vậy, còn làm liên lụy đến thanh danh của trẫm, cơ nghiệp mà trẫm đã khai sáng, đương nhiên là không có gì để chê trách rồi. Hạ lão sư, Đại Triệu này cũng được đấy chứ? Sao lại có thể nói hoàng đế đều là lũ vô dụng hèn nhát được? Hoàng đế khai quốc của họ hẳn phải là một nhân vật kiệt xuất chứ nhỉ? Tiên sinh cứ bắt đầu kể từ ngày ấy đi. Hoàng đế khai quốc của Đại Triệu, Triệu Đại phải không? Triệu Đại. Người đời sau lại gọi trẫm như thế sao? Nhưng sử sách sao có thể ghi chép Triệu ấn ta thành Triệu Đại được chứ? Thôi bỏ đi, nghe chuyện khác đi. Cả cái lịch sử Đại Triệu này ấy à, đều vô cùng nhục nhã, yếu nhớt, chán chả buồn nói. Bình thường ta chả thèm động đến giai đoạn này đâu. Hạ lão sư, ngài ấy chính là niềm tự hào, là hoàng đế độc nhất vô nhị của dòng họ Triệu chúng ta đấy. Tiên sinh cứ kể về ngài ấy đi. Sao lại nói Đại Triệu toàn là nỗi nhục được? Hoàng đế khai quốc của họ làm sao mà là kẻ vô dụng hèn nhát được? Được rồi, nếu các ông thực sự muốn nghe đoạn này thì ta sẽ kể cho các ông nghe về lịch sử Đại Triệu vậy. Hạ lão sư, tiên sinh cứ bắt đầu kể từ đầu đi, kể về vị hoàng đế khai quốc này trước đã. Hồi ta đi học có nghe thầy giáo giảng qua một chút, bảo là vị hoàng đế khai quốc này Triệu Đại. Trần Kiều binh biến, thu phục lòng người, binh bất huyết nhận, định đỉnh Trung Nguyên, chấm dứt loạn thế, thống nhất Hải Nội, lập nên công lao khai sáng thịnh thế, chẳng phải sánh ngang với Hán Vũ, Đường Tông sao? Hắn ta há mà đòi so với Đường Tông Hán Vũ ư? Hắn sách xếp cho người ta còn không xứng. Ta nói cho ông nghe này, cái lão hoàng đế khai quốc Đại Triệu ấy, Triệu Đại, tên là gì ấy nhỉ? Triệu Ấn hả? Hắn đích thị là một thằng đần, hắn chả là cái thá gì cả. Việc hắn thích làm nhất ấy à, chính là vừa muốn làm kẻ ác, lại vừa muốn được tiếng thơm. Hắn dám mắng trẫm và con cháu đời sau của trẫm là phế vật, là lũ vô dụng. Nếu trẫm giữ hắn lại thì uy nghiêm thiên gia để đâu? Quan gia bớt giận, quan gia bớt giận ạ. Chúng ta cứ nghe hắn nói tiếp xem sao, xem hắn giải thích thế nào đã. Sao thế? Ta nói không đúng à? Sao im thiên thít cả rồi? Tiên sinh nói đi. Triệu Đại sao lại là một tên đại ngốc? Sao hắn lại vừa muốn làm kẻ ác, lại vừa muốn được tiếng thơm chứ? Được. Đầu tiên nói về cái sự ác của hắn. Hắn vốn dĩ là đi bắt nạt cô nhi quả phụ nhà người ta mới lên làm hoàng đế. Thế nhưng mà lại chẳng muốn mang tiếng, là kẻ bất trung bất nghĩa, nên mới tự biên tự diễn một vở, khoác hoàng bào lên người. Miệng thì cứ chối đây đẩy, nói cái gì mà là vạn bất đắc dĩ thôi. Thực ra cái thân xác ấy lại thành thật lắm, vừa quay lưng một cái là đã tót lên ghế rồng ngồi rồi. Mọi người nói xem, thế không phải là đều cáng thì là gì? Cái này mà ta cũng được nghe sao? Chuyện này có thể đem ra giữa ban ngày ban mặt mà nói sao? Ai nhắc đến là bay đầu người đó đấy. Ra, ai cản trẫm cũng vô dụng. Cho dù hắn là người đến từ tương lai, cho dù hắn biết thiên cơ, trẫm cũng phải chém hắn. Ta muốn chém hắn. Xin bớt giận. Hạ lão sư, ta thấy cái ông Triệu Đại này cũng được đấy chứ. Bảo ông ta bắt nạt cô nhi quả phụ, chắc là tin đồn thôi. Sử sách ấy mà, có khi ghi chép linh tinh đấy. Không sai. Nghe nói sau khi đăng cơ, ông ta đối xử với tiểu hoàng đế triều trước cũng tử tế lắm. Không những không hại tính mạng mẹ con họ, mà còn phong vương hầu, ban thưởng dụng tốt phủ đẹp, còn ban cả đan thư thiết khoán, bảo đảm cho con cháu họ được vào triều làm quan. Thế này chẳng phải là tình sâu nghĩa nặng rồi sao?
Tử tế á, đùa nhau chắc. Ồ, ta cướp sạch nhà ông, trừ lại cho ông cái chòi nát, để lại 2 mẫu ruộng, bắt con cháu ông. Đời đời kiếp kiếp đều phải làm trâu làm ngựa. Quay đầu lại, ta còn hỏi ông một câu, ta đối với ông có tốt không hả? Có tử tế không? Ông mà dám bảo không tốt là ông rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Ông chỉ có thể khen tốt thôi. Thế gọi là gì? Thế chẳng phải là bắt nạt người thà sao? Cái này. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, cái ông Triệu Đại này tốt xấu gì cũng không làm cái trò vắt tranh bỏ vỏ, thất đức như thế. Tuy nói là dựa vào việc bắt nạt cô nhi quả phụ để cướp ngôi, nhưng mà cũng không lấy mạng người ta. Xem ra thì ông Triệu Đại này cũng coi như là còn chút lương tâm, tuân thủ nguyên tắc, chỉ làm phản, chứ không đoạt mạng. Làm phản, hậu thế đánh giá việc trẫm xưng đế, lại không phải là chấm dứt loạn lạc, khai sáng thái bình, mà là làm phản sao? Hạ lão sư, cũng không thể nói thế được, Triệu Đại xưng đế làm mưu phản đấy chứ. Nghe đồn là các tướng lĩnh dưới quyền ông ta ở Trần Kiều Dịch cưỡng ép khoác long bào lên người ông ta, cầu xin ông ta làm hoàng đế đấy. Đúng, ta cũng nghe nói vậy. Lúc đó ấy à, Triệu Đại sống chết không chịu đâu, nhưng tướng sĩ ba quân đâu có chịu, rào một cái quỳ rạp xuống đất hết. Nếu Triệu Đại mà còn không đồng ý, thì tướng sĩ ba quân đều sẽ làm binh biến tạo phản hết. Phải, đều là thuộc hạ của ông ta, ép ông ta hoàng bào ra thân đấy. Triệu Đại nhà chúng ta ấy mà, miệng thì từ chối, bảo là ôi chao, đừng mà, các người thế này là muốn hãm hại ta, bất trung bất nghĩa sao? Thế nhưng cánh tay ông ta vừa giang ra, phải gọi là chuẩn không cần chỉnh, chui tọt ngay vào trong cái long bào luôn, chậc. Nhưng đám thuộc hạ không thể dừng lại được, thuộc hạ mà không dừng tay thì ông ta bảo đừng mà, nhưng đám thuộc hạ vừa mới dừng tay thì ông ta lại bảo ấy, đừng có dừng, mặc vào cho ta. Ái chà, cái long bào này hình như hơi rộng nhỉ. Cái này mới tuyệt hơn nữa này, tướng sĩ ba quân tất cả đều quỳ rạp dưới đất cầu xin ông ta đăng cơ xưng đế. Mặt ông ta thì tỏ ra vạn phần khó xử, nhưng miệng lại nói là ôi chao, các người nà, các người đúng là hại khổ trẫm rồi. Cái lão Triệu Đại này ấy à, miệng thì nói không muốn, nhưng cơ thể lại rất thành thật. Ngay trong đêm ông ta liền phi ngựa nhanh, đi thâu đêm suốt sáng, chạy về để đăng cơ xưng đế luôn. Mọi người nói xem, loại người như Triệu Đại, chẳng phải là kiểu vừa muốn lại vừa muốn sao? Đã làm kẻ xấu, lại còn muốn lập đền thờ trinh tiết. Những lời đại nghịch bất đạo này, nếu mà truyền ra ngoài, bá tánh trong thiên hạ cũng sẽ chửi vào mặt trẫm, mắng trẫm là kẻ đạo đức giả. Trẫm tuyệt đối không thể để hắn sống sót bước ra khỏi cánh cửa này. Khoan đã. Quan gia, không được đâu. Kể từ khi hắn cái gì cũng biết, thì cứ để hắn nói hết những gì hắn biết ra đi. Đợi moi hết thông tin xong, chúng ta giết hắn cũng chưa muộn. Ngộ nhỡ hắn đến cả cách làm sao, binh bất huyết nhận mà vẫn chế ngự được, đám kiêu binh hãn tướng kia cũng đều có cách thì sao? Hạ lão sư, mấy cái này chắc chắn là do mấy người biên soạn sử sách bịa đặt lung tung. Triệu Đại sao có thể đạo đức giả như vậy được? Ngài ấy là vạn bất đắc dĩ, tên đã lên dây rồi. Nếu ngài ấy không xưng đế, tướng lĩnh dưới trướng sẽ tạo phản, thiên hạ sẽ đại loạn. Ngài ấy làm vậy là vì nghĩ cho đại cục mà thôi. Không sai, chắc chắn là như vậy. Thôn trưởng à, ta biết ông cũng họ Triệu. Ông chắc chắn muốn nghĩ tốt cho Triệu Đại. Có điều, ông cũng đâu phải là con cháu trực hệ của dòng dõi Triệu Đại đâu. Ông không cần thiết phải tốn công tốn sức như vậy để nói đỡ, biện hộ cho ông ta làm gì. Ta là dân nghiên cứu lịch sử. Cái giai đoạn lịch sử Đại Triệu này á, ta nắm rõ trong lòng bàn tay. Bá tánh thời đó đều tưởng rằng vụ hoàng bào gia thân này là bị ép buộc ra hả? Đó đều là bị cái vẻ thật thà chất phác của Triệu Đại lừa cả thôi. Trần Kiều binh biến chính là do ông ta và người đệ Triệu Nhị cùng với gã mưu sĩ Triệu Phổ kia một tay dàn dựng lên đấy. Hạ tiên sinh, cậu nói như vậy là không có chứng cứ đâu nhé. Theo ta được biết, Trần Kiều binh biến đó là do Triệu Nhị và Triệu Phổ, hai người bọn họ nhiếp chính đạo diễn. Triệu Đại căn bản là không biết gì cả đâu. Chứng cứ à? Không biết. Được rồi, để ta lấy ví dụ cho ông dễ hiểu. Giả sử nhé, thôn trưởng bây giờ chính là Triệu Đại, hiệu trưởng chính là Triệu Phổ, dân làng Triệu gia câu chúng ta
chính là các tướng lĩnh của Đại Triệu. Tối ngày hôm nay, hiệu trưởng tập hợp tất cả dân làng lại tụ tập một chỗ, bàn bạc xem sẽ khoác hoàng bào lên người thôn trưởng. Ông nói xem, mỗi một người dân trong cái thôn này trước đây đều có thể là tâm phúc của thôn trưởng đấy, chuyện lớn tày trời như vậy mà lại không có lấy một tin tức nào truyền đến tai thôn trưởng được sao? Hơn nữa, đem bao nhiêu là dân làng tụ tập lại một chỗ để mật mưu, động tĩnh lớn như vậy. Thôn trưởng không biết cũng chẳng mù, lẽ nào lại không phát giác ra một chút dấu vết nào hay sao? Thôn trưởng, ông có dám vỗ ngực nói rằng cái chuyện này từ đầu đến cuối ông đều hoàn toàn không hay biết gì không? Chuyện này người đời sau vậy mà đều nhìn nhận trẫm như thế, ghi chép về trẫm như thế sao? Có điều á, Triệu đại này quả thực cũng khổ tâm lắm. Kể từ sau vụ Trần Kiều binh biến, khoác hoàng bào lên làm hoàng đế xong thì lại càng hàng đêm trằn trọc không ngủ được. Cái gì? Sau khi trẫm đăng cơ, cả đêm khó ngủ. Chuyện này cũng bị sử quan ghi vào sử sách rồi sao? Triệu đại cả đêm không ngủ được. Tại sao ư? Ông ta sợ đấy. Giang sơn này của Triệu đại vốn dĩ là do khoác hoàng bào mà cướp được. Hắn sợ thuộc hạ của mình có ngày cũng bắt chước làm theo, cũng đòi hoàng bào ra thân. Mọi người nói xem, thế có phải là chỉ cho quan đốt lửa, cấm dân đen thắp đèn không? Hạ lão sư, thế Triệu đại mất ngủ thì phải làm sao? Tướng lĩnh dưới quyền hắn không an phận, cũng muốn khoác hoàng bào, thì hắn đã xử lý thế nào? Về việc này ấy à, kể ra tên Triệu đại đó cũng có não đấy, hắn không muốn để lại tiếng xấu muôn đời, là giết hại công thần, chim hết bẻ cung, nhưng lại buộc phải giải quyết cái thế cục kiêu binh hãn tướng, cậy quân đông tự trọng này. Thế là hắn nghĩ ra một diệu kế bôi tử thích binh quyền. Bôi tử thích binh quyền nghĩa là sao? Nói đơn giản nhé, là hắn đã dày công toan tính, bày ra một bữa tiệc rượu, gọi hết đám thuộc hạ đang nắm trọng binh đến uống rượu. Rượu qua 3 tuần, hắn bắt đầu than ngắn thở dài. Hắn bảo, các vị ngồi đây đều là người cùng ta vào sinh ra tử trên chiến trường, chém chém giết giết mà thành. Năm xưa lúc sống chết cận kề, ta vẫn ngủ ngon, thế mà nay ta lên làm hoàng đế rồi, lại cả đêm chẳng chợp mắt nổi. Có người mới hỏi, hoàng thượng, sao lại thế ạ? Lúc này Triệu đại mới bảo, các khanh nói xem, nay ta hoàng bào ra thân làm hoàng đế, nhưng ngộ nhỡ có ngày người dưới quyền các khanh cũng ham vinh hoa phú quý, khoác hoàng bào lên người các khanh, ép các khanh lên ngôi. Lúc đó các khanh tính sao đây? Đó chính là điều trẫm lo lắng đấy. Rồi sao nữa? Ôi giời, ông không thấy đâu, đám tướng lĩnh đó, tên nào tên nấy quỳ rạp xuống xin tha mạng. Triệu đại lúc này mới thuận nước đẩy thuyền. Các khanh cùng ta Nam chinh Bắc chiến đều vất vả cả rồi, đời người ngắn ngủi, chi bằng giờ giao lại binh quyền, ta ban cho vàng bạc ruộng đất, các khanh về quê làm phú ông, ngày ngày hưởng lạc, chẳng phải sướng hơn sao? Thế là ngay hôm sau, tất cả tướng lĩnh đều cáo bệnh từ quan, giao lại binh quyền hết. Diệu kế thật. Kế này quá tuyệt diệu. Hôm nay kể đến đây thôi. Vết thương của Hạ tiên sinh chưa lành, tiên sinh cứ nghỉ ngơi cho khỏe. Kế sách hậu thế của Hạ Ngôn có tác dụng lớn đối với Giang Sơn của trẫm, con nhất định phải trông chừng cẩn thận, tuyệt đối không được để hắn rời khỏi đây nửa bước, càng không được để hắn tiếp xúc với người ngoài. Truyền chỉ ngay lập tức, triệu tập các thị vệ thân quân cùng các chỉ huy sứ mã bộ quân vào cung dự yến tiệc thiên gia. Rõ. Các khanh đều là những người trong binh biến Trần Kiều, đã đi theo trẫm từ thuở Hàn Vi, lại càng là khai quốc công thần của Đại Triệu ta.
Ly rượu này không kính trời đất, kính tấm lòng phò tá của các khanh năm xưa, kính những ngày tháng vào sinh ra tử, kính danh phận quân thần ngày hôm nay. Cạn. Quan gia thần võ đang lúc ý khí phong phát, cớ sao lại than ngắn thở dài thế ạ? Ông ấy đã vắt óc suy tính, bày ra một bữa tiệc rượu, gọi hết đám thuộc hạ đang nắm trọng binh trong tay đến uống rượu. Rượu qua 3 tuần, ông ấy bắt đầu than ngắn thở dài. Ông ấy bảo các vị ngồi đây đều là những người cùng ta trên sa trường đánh Đông dẹp Bắc mà ra. Năm xưa vào lúc sinh tử cận kề, ta đều ngủ ngon, nhưng nay ta sau khi làm hoàng đế rồi lại chẳng đêm nào chợp mắt nổi. Gần đây trẫm hay nằm mộng, mơ thấy cùng các khanh kim qua thiết mã, vai kề vai chiến đấu, thật là thống khoái biết bao. Nhưng mà mỗi lần tỉnh mộng, lòng trẫm lại thấy bất an, trằn trọc khó ngủ. Đánh Giang Sơn khó, giữ Giang Sơn càng khó hơn. Trẫm chỉ sợ cơ nghiệp Đại Triệu chẳng được dài lâu. Quan gia, người nay ngồi vững trên long ỷ, Đại Triệu lại thái bình thịnh trị. Sao người lại nói ra những lời này? Nhớ năm xưa, các khanh bất mãn tiền triều bạo ngược, trong lòng mong mỏi chẳng qua cũng là phong hầu bái tướng, con cháu phú quý, nên mới ở trạm Trần Kiều khoác hoàng bào lên người trẫm. Trẫm bị các khanh thúc ép, không thể không làm phản. Bệ hạ sao lại nói vậy? Không biết nữa, sao tự nhiên lại nhắc chuyện cũ? Nay Đại Triệu đã định, các khanh đều là công thần có công phò tá. Trẫm cũng chưa từng bạc đãi các khanh. Cao quan lộc hậu, vinh hoa phú quý, đã thỏa tâm nguyện năm xưa của các khanh. Nhưng cũng chính vì thế, lòng trẫm lại càng thêm bất an. Quan gia, người lẽ nào không tin lòng trung thành của mặt tướng sao? Ấy, không phải. Ta nay hoàng bào khoác thân làm hoàng đế, nhưng lỡ có một ngày, thuộc hạ của các khanh, nếu cũng tham luyến vinh hoa phú quý, cũng khoác hoàng bào lên người các khanh, ép các khanh đăng cơ xưng đế. Đến lúc đó, các khanh biết làm thế nào? Trẫm là lo ngày nào đó bộ hạ của các khanh chê chức quan trẫm ban chưa đủ cao, bổng lộc chưa đủ hậu, tham muốn phú quý lớn hơn, cũng bắt chước Trần Kiều năm xưa khoác hoàng bào lên người các khanh. Chỉ sợ đến lúc ấy các khanh muốn không phản, chuyện này không đến lượt các khanh quyết định nữa rồi. Bệ hạ minh giám, chúng thần muôn lần không dám. Bệ hạ tha mạng. Quan gia, chuyện này biết làm thế nào cho phải đây? Đời người ngắn ngủi, chi bằng hiện tại giao ra binh quyền. Ta ban thưởng cho các khanh vàng bạc, dụng đất, phủ đệ, các khanh cứ về quê làm một phú gia, ngày ngày hưởng lạc, há chẳng khoái hoạt sao? Đã như vậy, các vị chi bằng giao ra binh quyền, trẫm sẽ hậu hĩnh ban tặng vàng bạc, có thể bảo đảm các vị về quê an hưởng tuổi già. Ngài nói xem, quan gia, chỉ dùng một chén rượu đã khiến hơn 10 vị tướng quân tay nắm trọng binh là thuộc hạ cũ ở Trần Kiều chủ động dâng lên binh quyền. Qua cầu rút ván mà chẳng ai bắt bẻ được gì. Đúng là mưu kế hay. Vương gia,
Những thuộc hạ cũ này đều với ngài có giao tình rất sâu đậm. Hoàng thượng làm thế này là muốn tước quyền của ngài đấy ạ. Tước quyền của ta. Nếu không phải ta khoác hoàng bào lên người huynh ấy, thì huynh ấy làm được hoàng đế sao? Đại Triệu vừa mới ổn định, huynh ấy đã muốn tước quyền của ta, để đề bạt hai đứa con trai của huynh ấy. Chẳng phải là muốn bội ước di huấn mà mẫu hậu đã định về việc huynh trung đệ cập sao? Muốn truyền ngôi cho con trai huynh ấy hả? Đừng hòng. Vương gia, trong cung có giấu một tên mưu sĩ lai lịch bất minh, hoàng thượng giấu hắn kín như bưng. Cái độc kế bôi tử Thích binh quyền này chắc chắn là do kẻ này bày ra. Nếu hắn lại hiến kế, bày mưu tính kế bậy bạ trong chuyện kế thừa hoàng vị, thì ngai vàng của vương gia ngài e là nguy hiểm rồi. Mẫu hậu lúc sinh thời đã định đoạt ngôi vị, để lại di chiếu huynh trung đệ cập. Muốn chặn đường đế vương của ta sao? Không dễ thế đâu. Ta sẽ bảo triều thần dâng sớ thỉnh mệnh ngay, ép hoàng huynh công bố di chiếu của mẫu hậu, lập ta làm chữ quân. Chiếu thư này mà ban ra, thì ai còn cướp được ngai vàng của ta nữa? Kẻ có thể nghĩ ra kế sách bôi tử Thích binh quyền, tâm cơ thâm sâu khó lường, không thể không đề phòng. Ngươi đi điều tra thân phận kẻ này xem. Nếu có thể lôi kéo, thì hứa hẹn lợi ích hậu hĩnh. Để hắn phục vụ cho ta là tốt nhất, còn nếu không thể... Sảng khoái lắm. Binh bất huyết nhẫn đã thu hồi được binh quyền của đám lão tướng công cao trấn chủ kia. Cuối cùng trẫm cũng có thể ngủ một giấc ngon lành rồi. Giang sơn của Triệu gia cũng vững vàng rồi. Xem ra đã đến lúc cân nhắc chuyện lập chữ quân rồi. Quan gia, chẳng phải lúc sinh thời Thái hậu đã lập di chiếu huynh trung đệ cập, muốn sau khi ngài truyền ngôi cho Tấn Vương sao? Triệu Nghĩa à, hắn tâm địa hẹp hòi. Nếu hắn nắm quyền, huyết mạch con cháu của trẫm e là khó tránh khỏi bị chèn ép. Hơn nữa hắn sinh tính hiếu chiến. Nếu để hắn cai quản Giang Sơn, ắt sẽ gây ra binh đao khói lửa, xã tắc đáng lo thay. Vậy Tấn Vương không thích hợp. Vẫn còn 3 vị hoàng tử nữa. Lão đại tuy tính tình nhân hậu, nhưng lại nhu nhược thiếu quyết đoán, thiếu đi vài phần. Sát phạt quyết đoán cần có của một bậc đế vương. Còn lão nhị, tuổi còn nhỏ, căn cơ chưa vững, dễ bị quyền thần thao túng. Lão tam thì lại không có chí lớn, nên lập ai làm chữ quân đây? Trẫm đúng là phải suy tính cho kỹ càng mới được. Quan gia, chi bằng lại đi hỏi Hạ Ngôn xem sao, xem trong sử sách tương lai ghi chép là ai đã kế thừa ngôi vị của người. Lời này rất hợp ý trẫm. Đi. Ăn nhiều chút đi. Tiểu Nghi tỷ, ta biết nhà cô vốn dĩ cũng chẳng dư giả gì, còn lặn lội giết gà đãi ta, lại còn làm nhiều thịt thế này, tốn kém quá. Ta cũng không biết phải báo đáp mọi người thế nào nữa, chỉ cần có thể khiến mắt của Hạ lão sư hồi phục thì không coi là lãng phí. Phải đó, Hạ lão sư. Thầy có thể đến cái nơi Thâm Sơn cùng cốc này dạy học, đã là báo đáp chúng ta rồi. Thôn trưởng. Phải rồi. Hôm qua nghe thầy kể chuyện bôi tử Thích binh quyền. Ây da, thú vị thật đấy. Hôm nay vẫn muốn nhờ thầy kể tiếp cho chúng ta nghe chuyện về Đại Triệu. Cái này thì dễ thôi, ông muốn nghe đoạn nào? Thầy cứ kể về các vị hoàng đế đời sau của Đại Triệu đi. Con cháu của ông ấy sau khi ngồi lên ngai vàng thể hiện như thế nào hả? Đại Triệu thì có gì mà kể chứ? Tổng cộng có 10 mấy ông vua. Ngoài ông Triệu đại khai quốc gia thì chẳng có mấy kẻ ra hồn. Ông xem nhé. Có kẻ tôn dị tộc làm cha, làm hoàng đế con. Có kẻ cưỡi xe lửa tháo chạy giữ mạng, gọi là chiến thần xe lửa. Còn có nhé, kẻ vứt cả kinh thành mà bỏ chạy. Cái gã thiên tử chạy trốn ấy, thậm chí có cả một nhà đều bị bắt lên phương Bắc chăn dê, gọi là Bắc thú chi quân. Đúng là mất mặt thật mà. Thể diện của lão tổ tông đều bị đám con cháu làm cho mất sạch sành xanh. Cái gì?
lão Triệu Đại truyền cái ngai vàng cho đám con cháu của ông, mà lại bị phá nát bét ra nông nỗi này. Thực ra ấy mà, chuyện này cũng chả trách ông Triệu Đại được, bởi vì cái lúc ông tắt thở ấy, cái ghế hoàng đế này rốt cuộc do ai kế thừa di sản vẫn chưa có chốt đơn. Truyền ngôi cho ai còn chưa quyết. Chẳng phải ông có một đứa con cả rất nhân hậu sao, không truyền ngôi cho hắn à? Ý ông là thằng con cả của ông, Triệu Cần Á. Hắn không được làm hoàng đế đâu, 29 tuổi là chết rồi. Cái gì? Hẹo rồi. Quan gia, ngài bảo trọng long thể ạ. Trẫm năm nay mới vừa ngũ tuần, đang độ tráng niên sung sức. Thái y viện hôm qua còn bẩm báo long thể trẫm vô cùng khang kiện, ít nhất cũng còn 20 năm dương thọ nữa. Nói như vậy, 3 năm sau, con trai của trẫm lại hẹo trước cả trẫm sao? Quan gia, ngài phải bảo trọng long thể. Chi bằng đợi hắn nói cho hết, nếu biết được ngọn ngành tai ương của đại hoàng tử, biết đâu chừng lại có thể tránh được kiếp nạn này. Thôn trưởng, mấy người cứ tụ tập ở đó, xì xầm to nhỏ cái gì thế? Ta chẳng nghe thấy gì cả, không có gì, chỉ là cảm thấy tiếc cho Triệu Đại. Một đứa con trai tấm lòng nhân hậu như thế, cứ thế mà hẹo luôn sao? Phải rồi, hắn hẹo kiểu gì thế? Hắn ta ấy à, đúng là một thằng hèn. Lão hoàng đế nghi hắn có mưu đồ tạo phản, mới giáo huấn cho vài câu. Hắn về nhà xong, sợ quá treo cổ tự tử luôn hả? Trẫm vậy mà, lại nghi ngờ con trai mình muốn son ngôi, lại còn dọa nó sợ đến mức hẹo luôn. Nó nhân hậu hiếu thuận như vậy, trẫm sao có thể nghi ngờ nó chứ? Nhưng hiện giờ trẫm đã biết thiên cơ, tuyệt đối sẽ không để bi kịch này xảy ra. Đã không truyền ngôi cho con cả của Triệu Đại, vậy thì chắc chắn ông đã truyền cái ngai vàng đó cho đứa con trai thứ, vừa trẻ tuổi lại vừa tài giỏi rồi, đúng không? Có phải không? Ý ông là con thứ của Triệu Đại, Triệu Khản hả? Không có đâu, hắn cũng chả được làm hoàng đế. Sau khi lão đại chết được, tầm 2 năm đi, thì hắn cũng hẹo nốt. 2. Con thứ cũng hẹo luôn rồi. Phụ hoàng, bảo trọng long thể. Thế đứa con thứ của Triệu Đại lại chết thế nào? Hắn á, chết còn thảm hơn. Hắn đang nằm ngủ ngon lành trên giường thì bị lão hoàng đế xử đẹp luôn. Trẫm vậy mà lại tự tay giết chết con trai mình. Hổ dữ còn không ăn thịt con, sao trẫm có thể độc ác đến thế chứ? Triệu Đại còn một đứa con trai thứ 3. Nếu hai vị hoàng tử đầu đều chết rồi, thì ngai vàng chắc chắn là truyền cho cậu ta nhỉ? Không hề. Con trai thứ 3 của Triệu Đại là Triệu Đình cũng chết rồi. Cái gì? Cũng chết rồi. Cũng là bị hoàng đế giết chết. Lão hoàng đế này vốn dĩ hẹp hòi mà, không muốn để cậu ta kế vị nên đã gán cho cậu ta cái mác làm càn làm bậy, âm mưu bất chính, toàn tội danh từ trên trời rơi xuống. Đầu tiên là cách chức, sau đó là lưu đày. Tên Triệu Đình này vốn dĩ cũng là kẻ nhu nhược, vô dụng, bị hoàng đế dọa dẫm, hành hạ như thế, liên đổ bệnh nặng, rồi ngủm củ tỏi luôn. Lão hoàng đế này đúng là đồ vô lại chẳng ra cái thá gì. Vậy rốt cuộc đứa con nào kế vị? Kế vị á? Xem ra các ông đúng là mù tịt về giai đoạn lịch sử này nhỉ. Nói thế này cho vuông nhé. Con trai của Triệu Đại bay màu sạch bách rồi. Triệu Đại tuyệt tự rồi. Tuyệt tự ư? Tuyệt tự cái con khỉ ấy. Phụ hoàng. Ông, thôn trưởng, ông sao thế này? Sao ta lại nghe thấy tiếng thổ huyết vậy? Không sao. Hạ lão sư, câu chuyện của cậu nghe mà thắt cả ruột gan. Ta hơi xúc động nên khí huyết công tâm thôi. Ta đang kể chuyện Triệu Đại, ông kích động cái gì chứ? Ông có phải Triệu Đại đâu, cũng đâu phải nhà ông bị tuyệt tự đâu mà. Không sao. Hạ lão sư, cậu nghỉ ngơi trước đi, ta đi tìm thầy lang, châm cứu vài mũi. Được, thôn trưởng đi cẩn thận nhé. Không ngờ, quyền lực lại khiến trẫm đa nghi đến mức giết sạch con ruột của mình. Xem ra, di chiếu mẫu hậu để lại, Vinh Trung đề cập là đúng đắn. Chính là để bảo toàn huyết mạch Triệu gia, tránh cảnh cha con tương tàn. Ý của quan gia là muốn tuân theo di chiếu của Thái hậu, lập Tấn Vương làm chữ quân sao? Không sai.
Trẫm không thể nào chỉ vì các con dòm ngó ngai vàng mà giết sạch chúng được. Truyền ngôi cho Tấn Vương, để chặt đứt tà niệm của ba đứa nó đi. Có lẽ sẽ tránh được bi kịch của tất cả chuyện này. Đi soạn thánh chỉ đi. Đợi long thể của trẫm đỡ hơn chút, sẽ ban chiếu. Lập Tấn Vương làm chữ quân. Vương gia. Hôm nay nô tài nhìn thấy trước ngực quan gia có vết máu, thái y trong cung lại chẩn không ra bệnh. Xem ra, long thể của bệ hạ sắp không xong rồi. Nhưng huynh ấy vẫn chưa lập chữ quân mà. Nếu đột ngột băng hà, mấy đứa cháu của ta mà không chịu nhận di chiếu của Thái hậu thì phải làm sao đây? Vương gia chớ vội. Hôm nay nô tài nghe được Hoàng thượng đã cân nhắc tuân theo di chiếu của Thái hậu, muốn lập ngài làm chữ quân rồi, đã cho Triệu tể tướng soạn chiếu thư rồi. Tốt, chỉ cần chiếu thư ban ra, đợi Hoàng huynh thăng thiên thì ngai vàng sẽ là của ta rồi. Phải rồi, cái gã mưu sĩ hiến kế bôi tử thích binh quyền cho đại ca ấy đã tra ra chưa? Hoàng cung canh phòng cẩn mật lắm, e là phải dùng nhiều vàng bạc để mua chuộc mới được ạ. Quan gia vừa mới quyết định lập ta làm chữ quân, muốn đảm bảo ngai vàng thuộc về ta, vạn vô nhất thất, thì chỉ có người chết mới không mở miệng gây rối được thôi. Vương gia ngài cứ yên tâm đi. Bệ hạ, tuy hạ ngôn nói ba vị hoàng tử của người đều sẽ gặp chuyện bất trắc, nhưng hắn chưa từng nói người sẽ truyền ngôi cho Tấn Vương mà. Nhỡ đâu lại truyền cho người khác thì sao? Thần cho rằng chi bằng chúng ta lại đến đó một chuyến, hỏi cho ra lẽ. Khanh nói rất đúng. Thôi được rồi, vì Giang Sơn Triệu gia, trẫm đành đi thêm một chuyến vậy. Này, Tiểu Nghi tỷ, đường trong thôn đã thông chưa vậy? Ta ở đây 3 ngày rồi, sao chẳng có chút tin tức cứu hộ nào thế? À, đang gấp rút sửa chữa đấy, cha ta đã dẫn người qua đó rồi, sắp rồi, tầm 10 bữa nửa tháng nữa là đường kiểu gì cũng thông thôi, hả? Còn phải 10 bữa nửa tháng nữa á? Tiểu Nghi tỷ, ta ra ngoài hít thở chút không khí được không? Mấy ngày này, ta sắp chết ngạt trong phòng rồi. Không được, mắt ngươi chưa khỏi hẳn đâu. Cha ta bảo bây giờ ngươi vẫn chưa ra ngoài được. Hạ lão sư, không được đâu. Thầy lang đã dặn kỹ rồi. Bên ngoài gió máy nắng nôi, không tốt cho vết thương của thầy đâu. Ta biết thầy buồn chán, thế nên ta đến đây giải khuây cho thầy này. Thầy kể tiếp cho ta nghe đi. Chuyện về Đại Triệu ấy là hết buồn ngay. Cũng phải ha. Được thôi, vậy ta kể tiếp cho mọi người nghe nhé. Lần trước chúng ta nói đến đoạn nào rồi nhỉ? Kể đến đoạn 3 đứa con trai của Triệu Đại đều chết sạch, tuyệt tự rồi. Đúng rồi, kể đến việc Triệu Đại tuyệt tự rồi. Đã, 3 đứa con của Triệu Đại đều chết cả rồi, thì ông ấy truyền ngôi cho ai? Triệu Đại đã tuyệt tự rồi, thì đương nhiên là truyền ngôi cho nhị đệ của mình. Triệu Nhị rồi, quả nhiên là Triệu Nghĩa. Trẫm không còn con trai, truyền ngôi cho nó cũng là tuân theo di chiếu, danh chính ngôn thuận. Nhưng đời sau lại sinh ra lắm vua chúa vô năng như thế, chắc chắn là lão nhị truyền ngôi nhầm người rồi. Phải tìm cơ hội, trẫm phải dặn dò nó thật kỹ, không được làm hỏng Giang Sơn Đại Triệu. Vậy sau khi Triệu Nhị lên ngôi, có thu phục được điều mà Triệu Đại luôn đau đáu, Yên Vân Thập Lục Châu không? Đúng đấy. Khi Triệu Đại còn tại vị, mơ cũng muốn lấy lại Yên Vân Thập Lục Châu. Ông ấy chưa làm được, thì Triệu Nhị chắc chắn làm được chứ hả? Triệu Nhị xuất thân võ tướng, thiện chiến dũng mãnh. Trong việc thu hồi lãnh thổ, hắn nhất định là một vị hoàng đế lợi hại. Đâu chỉ là lợi hại, phải gọi là đỉnh của chóp luôn. Hắn đã làm được điều mà hàng trăm vị hoàng đế trước đó chưa ai làm được. May mà lão nhị không làm trẫm thất vọng. Triệu lão nhị được người đời gọi là chiến thần xe lửa, cùng với một vị thiên tử đời sau, người sang ngói lạt làm du học sinh, được gọi chung là Nam Bắc song hèn. Hả?
Nam Bắc song hèn. Không phải ngươi vừa bảo ông ta, sau khi lên ngôi, rất bá đạo, rất lợi hại sao? Hắn đích thân dẫn đại quân đi thu hồi Yên Vân Thập Lục Châu, nhưng lại bị quân Bắc Liêu ấy đánh cho tè ra quần, chạy trối chết. Ngươi trúng 2 mũi tên, để giữ cái mạng nhỏ, hắn vứt luôn cả thể diện hoàng đế, chui tọt lên một chiếc xe lừa, cắm đầu cắm cổ bỏ chạy. Ông nói xem, làm hoàng đế đến mức độ này thì hắn có lợi hại không, có đỉnh không hả? Tức chết ta rồi. Lão nhị sao mà hèn kém khí tiết thế không biết, mặt mũi của Đại Triệu bị hắn làm mất sạch sành xanh rồi. Không được, hắn làm mất mặt như thế, trẫm tuyệt đối không thể để hắn ngồi lên ngai vàng. Vậy tên Triệu Nhị đó đăng cơ làm hoàng đế vào lúc nào? Triệu Nhị năm 976 sau công nguyên. Ấy, Triệu Đại vừa mới chết, là Triệu Nhị đã vội vội vàng vàng đăng cơ xưng đế rồi. Năm 976 là năm nào? À, nếu tính theo lịch Đại Triệu thì đó hẳn là năm Khai Bảo thứ 9. Vậy chẳng phải là trẫm sẽ băng hà ngay trong năm nay sao? Nói bậy, ăn nói hàm hồ. Trẫm đang độ tráng niên, sao có thể băng hà được? Kìa, phụ hoàng. Không được đâu ạ, phải giữ lại mạng cho hắn. Chúng ta còn cần dò hỏi chuyện tương lai nữa. Các ngươi nhìn trẫm xem, có giống người sắp chết trong năm nay không? Hắn yêu ngôn hoặc trúng, trẫm nhất định phải giết hắn. Quan gia bớt giận. Tuy lời hắn nói chưa chắc đáng tin, nhưng cũng không thể không đề phòng. Thần nghe nói, Tấn Vương gần đây đi khắp nơi liên hệ triều thần, rêu rao khắp trốn, về di chiếu, huynh trung đệ cập của Thái hậu. Thần thấy Tấn Vương đang nóng lòng, muốn kế thừa đại vị của ngài đấy ạ. Ý khanh là Tấn Vương không đợi được trẫm truyền ngôi, nên định ra tay với trẫm sao? Quan gia, xưa nay các triều đại vì tranh giành hoàng vị mà huynh đệ tương tàn, cha con giết hại lẫn nhau nhiều vô kể. Chi bằng chúng ta nghe tiếp xem hắn nói gì đã. Không đúng nha Hạ lão sư. Nếu Triệu Đại chết sớm như vậy, sao ông ấy lại giết chết 3 người con trai của mình được? Ví dụ như người con thứ hai lúc chết là 22 tuổi. Đó là năm thứ 5 sau khi Triệu Đại mất rồi. Ngươi bịa chuyện đúng không? Ai bảo với ông 3 người con của Triệu Đại là do Triệu Đại tự tay giết hả? Hả? Cái gì? Không phải Triệu Đại đâu. Chẳng lẽ là Triệu Nhị đấy? Sau khi Triệu Nhị đăng cơ, muốn biến huynh trung đệ cập thành phụ tử tử kế, thì bắt buộc phải khiến 3 người con trai của Triệu Đại chết sạch sành xanh. Vì thế, kẻ thì bị dọa chết, kẻ thì bị ám sát, kẻ thì bị lưu đày. Sau khi giết hết cả đám, dùng 3 cỗ quan tài này lót đường chỉ để truyền ngôi lại cho con trai ruột của hắn, Triệu Nhị. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Triệu Nhị hết lòng trung thành với Triệu Đại, là công thần lớn nhất trong biến cố Trần Kiều. Triệu Đại truyền ngôi cho Triệu Nhị, sao ông ta có thể giết chết con ruột của mình chứ? Trưởng thôn à, con ruột ấy mà đứng trước ngai vàng thì tình thân cũng chẳng là cái đinh gì đâu. Trưởng thôn, nếu đổi lại là ông, giả sử ông là hoàng đế, một bên là con trai mình, một bên là con người khác, ông có chịu đem ngai vàng này giao cho người ngoài không? Chuyện này chỉ là khi đó, cái quy tắc huynh trung đệ cập nó lù lù ra đó. Triệu Nhị muốn đem ngai vàng truyền cho con trai mình thì bắt buộc phải khiến con của Triệu Đại bay màu. Dù sao thì người chết cũng đâu cần tuân thủ di chiếu làm gì. Không thể nào. Chúng ta là huynh đệ ruột thịt. Kẻ này chắc chắn là đang châm ngòi ly gián. Trẫm tuyệt đối không tin. Phong tỏa viện này lại, canh phòng nghiêm ngặt. Những lời đại nghịch bất đạo của hắn tuyệt đối không được lọt ra ngoài nửa chữ. Việc lập trữ quân tạm thời gác lại đã. Người phái đi giám sát Tấn Vương đã về chưa? Mật báo. 2 ngày gần đây, Tấn Vương đã mật hội với 13 vị triều thần. Trên triều đường, vân thần dâng sớ, thỉnh cầu hoàng thượng tuân theo di chiếu của Thái hậu, lập trữ quân,
Triệu Nghĩa, đứng sau chuyện này lẽ nào thật sự là để sao? Lẽ nào trẫm thật sự giống như Hạ Ngôn nói, không sống qua nổi mùa đông này? Quan gia, nếu trong lòng người có nghi ngại, chi bằng đi hỏi Hạ Ngôn lần nữa, xem Tấn Vương đã kế vị như thế nào. Được, vậy thì tìm Hạ Ngôn, hỏi cho ra lẽ. Trẫm tuyệt đối không tin Tấn Vương có tâm hại ta. Hoàng huynh lại gác lại di chiếu lập chữ, còn cài cắm tai mắt trong phủ của ta. Huynh ấy rốt cuộc muốn làm gì? Nếu không có ta, sao huynh ấy ngồi lên được ngai vàng? Bệ hạ, là sau khi gặp tên mưu sĩ đó, người mới đưa ra những quyết định này. Đáng chết! Dám mê hoặc Hoàng huynh. Đám cấm vệ đó một khi đã mua chuộc xong, lập tức trừ khử hắn. Cái nhà này sao mà giống hoàng cung thời xưa thế nhỉ? À này, còn Tiểu Nhi tỷ nữa, bộ đồ này của cô sao giống hệt đại tiểu thư thời xưa mặc vậy? Đau quá. Làm gì có hoàng cung cổ đại nào chứ? Đây chỉ là một cái nhà bếp thôi, chắc lâu lắm rồi không có ai dọn dẹp nên mới nát bươm thế này, lạnh lẽo vắng vẻ quá. Cái bếp này của nhà cô cũng rộng phết đấy. À này, Tiểu Nhi này, bộ đồ cô mặc ban nãy ấy, nhìn không giống đồ người miền núi mặc đâu nha. Cái này, bộ đồ này là... Ồ, là của cô giáo dạy múa trong đoàn tình nguyện trước đây, tặng cho ta đấy. Ui chà, ta chẳng phải là mấy hôm nay trời đẹp, ta đem quần áo của mình đi giặt hết rồi, trên người chẳng còn bộ nào tươm tất cả, nên đành mặc tạm bộ này thôi. Cô yên tâm đi Tiểu Nhi. Đợi mắt ta chữa khỏi rồi, ta nhất định sẽ đưa cô lên thành phố lớn. Cô thích quần áo hiệu gì, ta mua tặng cô hết. Được ạ. Thầy Hạ. Thầy đúng là phúc tinh của nhà chúng ta đấy. Cả nhà ta đều phải cảm ơn thầy. Thôn trưởng, ông lại tới à? Này, đường từ thôn ra ngoài kia đã thông chưa thế? Rốt cuộc là bao giờ ta mới đi bệnh viện được đây? À ha, sắp rồi, đã sửa được một nửa rồi. Ta đây chẳng phải là tranh thủ lúc bận rộn, bớt chút thời gian rảnh rỗi, đến nghe cậu kể chuyện sao? À đúng rồi. Lần trước cậu nói Triệu Nhị lên làm hoàng đế, hắn lên ngôi kiểu gì thế? Hắn á, còn làm thế nào được nữa? Chém chết Triệu Đại rồi làm hoàng đế chứ sao? Cái gì? Hắn chém chết trẫm. Thôn trưởng, ông vừa nói cái gì cơ? Chém chết ai? Trẫm. Đây là cách xưng hô của hoàng đế mà, ta không nghe nhầm chứ? Ý ta là hắn chém chết Triệu Đại. Thật đáng hận. Bản thị đồng căn sinh, Tương Tiễn Hà Thái cấp. Đó là đại ca của hắn mà. Đúng vậy, cha ta chính là ý đó đấy. Ai bảo không phải chứ? Có điều, giữa ngai vàng và tình thân, luôn phải chọn một thôi. Triệu Nhị, lúc đó nếu không xuống tay, thì sau này người chết chính là hắn đấy. Chuyện này không thể nào. Trong hoàng cung đông người như thế, ông hoàng đế này, thị vệ lúc nào cũng kè bên cạnh. Thì tên Triệu Nhị sao dám ra tay chứ, đúng không? Hoàng cung canh phòng cẩn mật, Triệu Nhị mà dám giết vua, thì là tội thí quân đấy, chắc chắn sẽ bị chém đầu. Thế sao hắn lại lên làm hoàng đế được? Đây chính là cái chỗ thiếu não của Triệu cả đấy. Cứ nhè đúng cái hôm đó, hắn lại hẹn gặp riêng Triệu Nhị, cho lui hết tất cả mọi người. Giai thoại này thú vị phết đấy. Hạ lão sư, ngươi mau kể cho chúng ta chi tiết xem nào. Được. Hôm nay ta sẽ kể tường tận cho mọi người nghe về điểm tích ánh đến lưỡi rìu này. Triệu Đại, năm đó 50 tuổi, đang độ sung sức. Vì thế, hắn chẳng vội gì chuyện lập thái tử cả. Nhưng tên Triệu Nhị thì không đợi được nữa. Hắn sợ lỡ đâu sau này Triệu Đại đùng một cái lập con trai mình làm người kế vị. Thế là
Hắn bèn tung tin trong đám quan lại triều đình. Chuyện Thái hậu để lại di chiếu huynh trung đệ cập ngươi chết đệ kế lan truyền ra ngoài. Làm như thế để khiến bá quan văn võ đều quay sang ủng hộ Triệu Nhị làm người kế vị. Cái tên lão nhị này tâm cơ y hệt như vậy đấy, chưa hết đâu. Triệu Nhị khi đó quyền cao chức trọng, lôi kéo được rất nhiều trọng thần trong triều. Bảo là hắn ở ngay dưới mí mắt Triệu Đại, lập ra một cái triều đình trong triều đình. Nói hắn là hoàng đế thứ hai, cũng chẳng hoa đâu. Lão nhị à lão nhị, đệ thèm khát cái ngai vàng này đến thế sao? Đến mức không tiếc huynh đệ tương tàn ư? Thế là nhé, để dằn mặt Triệu Nhị. Lại không muốn người trong cung biết được dã tâm muốn xưng đế của hắn, nhằm giữ chút thể diện cho thiên gia. Đúng vào đêm hôm đó, Triệu Đại đuổi hết người lui ra, một mình bày tiệc chiêu đãi Triệu Nhị. Đêm tối gió lớn, ánh nến lung linh. Tất cả những người có mặt chỉ nhìn thấy bóng dáng hai huynh đệ họ in mờ mờ ảo ảo lên trên khung cửa sổ. Thế bọn họ đã nói chuyện gì? Cụ thể nói cái gì thì bố ai mà biết được. Có điều là đến cuối cùng ấy, mọi người đều nghe thấy tiếng Triệu Đại cầm một cây rìu ngọc quát mắng tên Triệu Nhị: giỏi cho việc tốt chú làm, xem việc tốt chú làm kìa. Hai người thậm chí vì thế mà động tay động chân. Rồi kết cục là Triệu Đại đêm đó đột tử, còn Triệu Nhị lên ngôi xưng đế ngay trong đêm. Hả? Không thể nào. Triệu Đại chinh chiến xa trường nửa đời người, sao hắn có thể giết được ông ấy chứ? Bình thường mà nói, 10 tên Triệu Nhị cộng lại cũng chẳng phải đối thủ của một Triệu Đại. Nhưng mà Triệu Đại có ngờ được rằng người huynh đệ ruột thịt của mình, thậm chí vì cái ngai vàng mà không tiếc ra tay sát hại mình không? Chuyện này ông ấy quả thực không ngờ tới. Huynh đệ ruột thịt lại vì nuôi báu mà giết mình, thì đấy, đột ngột như vậy đó. Một đời hoàng đế cứ thế mà băng hà, bay màu một cách lãng xẹt. Cho nên nói, giai đoạn lịch sử này, kể ra thì chẳng khác gì một gánh hát xong nghiệp dư. Không thể nào. Giết vua là chuyện Tây Đình, người trong cung lẽ nào không biết? Triệu Nhị làm sao có thể toàn mạng rút lui chứ? Biết thì có ích gì? Mấy tên tâm phúc của Triệu Đại ấy à, đều bị Triệu Nhị mua chuộc hết rồi. Triệu Đại này sớm đã bị Triệu Nhị cô lập, biến thành bù nhìn rồi hả? Triệu Đại bị cô lập sao? Mau tra xét những kẻ bên cạnh trẫm, xem ai có qua lại với Tấn Vương, lôi hết ra đây. Rõ. Cần đi làm ngay. Vậy còn các đại thần thân tín khác của Triệu Đại đâu? Chắc chắn phải có người muốn báo thù cho Triệu Đại chứ. Tâm phúc thì làm được gì? Ngay trong đêm Triệu Đại chết, Triệu Nhị đã dẫn theo đám trọng thần thân tín của mình, dùng trọng binh khống chế hoàng cung, tuyên bố bản thân kế vị xưng đế. Còn đám tâm phúc của Triệu Đại, đến lúc biết tin thì đã trở tay không kịp rồi. Quá muộn, đại cục đã định. Lão Nhị, đệ thực sự đã mưu tính từ sớm sao? Một đêm cũng không đợi được. Từ thân vương bước lên làm hoàng đế, mấy chục năm tình nghĩa huynh đệ này, thực sự thôn trưởng. Thôn trưởng sao thế này? Sao lại cười? Kỳ quái như vậy, không có gì đâu. Cha ta là người sống tình cảm. Nghe câu chuyện ngươi kể, Triệu Đại khai quốc đại Triệu lại chết thảm thương như vậy, nên có chút chạnh lòng thôi. Không ngờ nha, thôn trưởng mà cũng đa sầu đa cảm gớm. Người chết là Triệu Đại thôi mà, có phải ông ấy đâu. Việc gì phải đau lòng chứ? Hạ lão sư, ngươi nghỉ ngơi sớm đi, ta đi xem cha thế nào. Quan gia, nếu lời Hạ ngôn nói là thật, thì chuyện Tấn Vương, ngài phải sớm liệu tính đi thôi. Trẫm và Tấn Vương là huynh đệ ruột thịt mấy chục năm, trẫm vẫn không tin nó sẽ giết trẫm để cướp ngôi. Còn tên Hạ ngôn kia nói năng vô căn cứ, lời hắn nói toàn là suy đoán, trẫm tuyệt đối sẽ không tin hắn hoàn toàn đâu.
Quan gia, vương kế, truyền Tấn Vương vào cung. Đêm nay trẫm muốn gặp riêng nó. Tuân chỉ. Không được đâu ạ. Quan gia, ngộ nhỡ Tấn Vương thực sự nảy sinh sát tâm thì sao? Đúng đó, phụ hoàng. Nước không thể một ngày vô chủ. Nếu Vương thúc thực sự làm phản, người mà có mệnh hệ gì thì đại triệu coi như xong. Nếu trẫm đã đề phòng, thì 10 tên Triệu Nhị cũng không động được đến một sợi tóc của trẫm. Chuyện này, hoàng đế đột nhiên triệu ta vào cung giờ hợi, không cho phép mang theo tùy tùng hộ vệ. Rốt cuộc là có ý gì đây? Hôm nay bệ hạ lại đi gặp tên mưu sĩ kia, lúc đi ra sắc mặt rất khó coi. Lại là tên mưu sĩ đó. Hiện nay quá nửa triều thần dâng sớ, yêu cầu hoàng thượng công bố di chiếu của thái hậu. Bây giờ hoàng thượng đã nghi ngờ vương gia cấu kết mật thiết với quần thần. Nếu tên mưu sĩ kia lại dỉ tai hoàng thượng thêm một câu rằng trong mắt quần thần chỉ có Tấn Vương, không có hoàng thượng, thì vương gia ngài nguy to rồi. Tên mưu sĩ đó, liệu hắn có xúi giục hoàng huynh bày ra hồng môn yến cho ta? Liệu giữa buổi tiệc cho đao phủ mai phục xung quanh, xông ra giết chết ta không? Vương gia lo xa quá rồi. Hoàng thượng dù sao cũng là hoàng thượng, ngài ấy không thể chỉ dựa vào hai chữ nghi ngờ mà giết chết đương kim thân vương được. Nếu làm như vậy, ắt sẽ khiến triều đình lòng người hoang mang. Ai nấy đều nơm nớp lo sợ, không còn ai dám can gián nữa. Đến lúc đó triều đình đại loạn. Đạo lý này bệ hạ nhà chúng ta không thể không hiểu đâu. Vậy huynh ấy triệu ta vào cung lúc này, rốt cuộc là có ý gì? Theo nô tài hiểu về quan gia, bệ hạ triệu riêng một mình vương gia vào cung. Nghi ngờ thì có đó, nhưng phần nhiều là để thăm dò. Cho nên sau khi vương gia vào cung, bất kể hoàng thượng hỏi gì, ngài nhất định phải trả lời thật cẩn trọng. Ta và hoàng huynh tình nghĩa huynh đệ mấy chục năm. Ta tin rằng huynh ấy tuyệt đối sẽ không ngờ tới việc ta muốn cướp ngôi của huynh ấy. Vương gia, quan gia đã sinh nghi với ngài. Chắc chắn là do tên mưu sĩ kia châm ngòi ly gián. Cấm vệ trong cung ta đã mua chuộc xong, chi bằng đêm nay nhân lúc ta diện kiến thánh thượng, ngươi hãy cho người tra khảo, xem hắn đã nói những gì với quan gia, rồi khiến hắn chết bất đắc kỳ tử đi. Tuân lệnh. Đừng câu nệ, cứ coi chỗ này của trẫm như là vương phủ của đệ đi. Huynh đệ chúng ta đã lâu lắm rồi không ngồi riêng tâm sự. Đệ cũng thật là, trẫm không chịu đệ vào cung, đệ cũng chẳng biết đường vào đây bầu bạn với trẫm sao? Hoàng huynh trăm công nghìn việc, lo toan chu toàn việc nước việc nhà, thần đệ đâu dám quấy quả. Trẫm thật nhớ những ngày chưa khoác lên mình long bào. Huynh đệ ta nâng chén tiêu sầu, chuyện gì cũng nói. Khi ấy, ai đối với ai cũng một tấm chân tình. Giờ thì hay rồi. Làm hoàng đế rồi, cảm giác người bên cạnh ai cũng đề phòng trẫm. Muốn tìm một người để dốc bầu tâm sự cũng khó. Lão nhị, sao đệ không uống? Sao thế? Sợ hoàng huynh hạ độc trong rượu của đệ à? Hoàng huynh nói vậy là tổn thọ thần đệ rồi, thần đệ không có ý đó. Thế mới phải chứ. Đừng căng thẳng. Lần này gọi đệ đến là vì trẫm có một việc chưa quyết được. Muốn nghe thử ý kiến của đệ. Hoàng huynh cứ nói, thần đệ biết gì xin thưa hết. Gần đây, trên triều rộ lên một luồng dư luận. Các quan dâng sớ xin trẫm lập chữ quân, đồng thời công bố di chiếu, huynh trung đệ cập mà mẫu hậu đã định đoạt cho thiên hạ được biết. Việc này đệ có biết không? Hoàng huynh tha tội, việc này thần đệ thật sự không biết. Di chiếu của mẫu hậu chỉ là ý muốn đơn phương của người, lập chữ quân là việc hệ trọng, vẫn phải do hoàng huynh định đoạt.
thần đệ chỉ muốn làm một bề ta, làm tên lính tốt dưới trướng Hoàng huynh. Khi ngài thân chinh thu phục Yên Vân Thập Lục Châu, tuyệt đối không có nửa điểm tơ tưởng đến ngai vàng đâu ạ. Đệ không nghĩ đến ngai vàng của trẫm, nhưng di chiếu của mẫu hậu viết rất rõ ràng. Sau khi trẫm trăm tuổi, ngôi báu sẽ do đệ kế thừa. Mẫu hậu hồ đồ rồi, người trong hậu cung sao có thể can dự triều chính. Năm xưa Hoàng huynh nhận lời là vì tấm lòng hiếu thảo. Nay mẫu hậu đã quy tiên, thần đệ khẩn cầu Hoàng huynh phế bỏ di chiếu đó, chọn người khác ngoài thần đệ để lập làm chữ quân. Xin Hoàng huynh nhất định phải chấp thuận cho thần đệ, bằng không thần đệ mang trọng tội, muôn lần chết cũng không hết tội. Nhìn lão nhị chân thành thế kia, sao có thể giết ta đoạt vị được? Xem ra chắc chắn là lịch sử đồn bậy, là Hạ Ngôn suy đoán lung tung. Có lẽ số trời của trẫm tận vào năm nay thật. Lão nhị, đệ làm cái gì vậy? Trẫm đâu có ý trách phạt đệ. Đứng dậy đi, tần đệ có tội. Không dám đứng dậy, xin Hoàng huynh trách phạt. Là triều thần dâng sớ, muốn trẫm lập đệ làm chữ quân, đâu phải chủ ý của đệ. Đệ thì có tội tình gì? Hoàng huynh đang độ tráng niên, quần thần lại chọn đúng lúc này đòi lập chữ quân, lại còn nhắc đến tên thần đệ, đó chính là tội của thần đệ. Thần đệ khẩn cầu Hoàng huynh nghiêm trị những kẻ giáp tâm bất chính, suốt ngày chỉ mong cung đình nội đấu, huynh đệ tương tàn, đều là trọng thần, đều vì xã tắc. Sao có thể nói phạt là phạt được? Đứng dậy đi. Nếu đệ đã không hứng thú với ngai vàng, vậy trẫm hỏi đệ, trong ba đứa con trai của trẫm, đứa nào thích hợp kế thừa đại thống? Triệu Cần thì sao? Đại hoàng tử tấm lòng nhân hậu, tiêu dân như con. Nếu nó làm hoàng đế, nhất định sẽ là một bậc thiên cổ minh quân, một vị vua tốt được người đời kính trọng. Thần đệ cũng nhất định sẽ dốc lòng phò tá như phò tá Hoàng huynh, toàn lực ủng hộ, tuyệt đối không hài lòng. Nhưng đại hoàng tử quá mức nhân từ, thiếu đi vài phần bá khí của bậc đế vương. Triều thần, hoàng thân, e là nó trấn áp không nổi. Ví dụ như người làm hoàng thúc là đệ đây, tay nắm trọng binh. Nếu có một ngày, nó bắt đệ làm việc đệ không thích, đệ có nghe theo không? Nếu có ngày đại hoàng tử đăng cơ, dù nó là phận con cháu, nhưng cũng là bậc cửu ngũ chí tôn, thần đệ tuyệt đối không dám có nửa phần tâm tư bất chính. Hoàng huynh nếu không yên tâm, thần đệ nguyện giao ra binh phủ, sẽ không nắm binh quyền nữa. Không chút do dự, giao ra binh phủ, đây chính là giao cả tính mạng rồi. Lão nhị thẳng thắn như vậy, trẫm lại đi nghi ngờ nó. Hạ Ngôn, chẳng lẽ ngươi thực sự cố ý chia rẽ tình huynh đệ chúng ta sao? Lão nhị, đệ nói cái gì vậy? Hoàng huynh không tin ai, chứ lẽ nào lại không tin đệ? Việc thu phục Yên Vân Thập Lục Châu còn phải trông cậy vào đệ đấy. Mau cất binh phủ đi. Trẫm hôm nay mệt rồi. Đệ lui xuống trước đi. Vâng. Thần đệ cáo lui. Tiểu Nghi tỷ. Tiểu Nghi tỷ, cô đến rồi à? Kẻ nào? Không ngờ, lại là một tên mù. Giao. Giao. Chẳng lẽ mình gặp cướp rồi sao?
Đại ca ơi, ta chỉ là thầy giáo tình nguyện về làng dạy học thôi, ta tên là Hạ Ngôn, trên người ta không có gì đáng giá đâu. Này này, đại ca, tha cho ta đi. Nói, là kẻ nào sai khiến ngươi trà trộn vào cung hả? Hả? Vào câu. Triệu Gia Câu á? Ồ, ý ngươi là trường tiểu học Triệu Gia Câu hả? Thế nên ta mới mò vào thôn này. Á, đau. Chán sống rồi à? Nói mau, là kẻ nào chỉ đạo ngươi ám hại Tấn Vương trước mặt quan gia? Cái gì cơ? Quan gia? Tấn Vương? Ta không quen. Ở cái thôn này, ta chỉ biết mỗi thôn trưởng, hiệu trưởng với cả tỷ Tiểu Nhi thôi. Hai người ngươi nói ta chả biết ai cả. Đau, ta hỏi ngươi lần cuối. Rốt cuộc ngươi đã bày mưu tính kế gì trước mặt quan gia để hãm hại Tấn Vương? Quan gia, Tấn Vương là người thôn bên cạnh hả? Ây ra đại ca à, hai người mà ngươi nói ta thật sự không quen, ngươi tìm nhầm người thật rồi, ta không quen họ. Không nói chứ gì, vậy thì mang theo bí mật của ngươi xuống địa ngục đi. Ấy từ từ, ngươi định làm gì? Ta nói cho ngươi biết nhé, cố ý gây thương tích là bóc lịch 5 năm đấy, giết người là tù chung thân đấy. Tấn Vương có lệnh, ngươi phải chết. Lão nhị dường như không hề âm mưu khó lường như Hạ Ngôn nói. Nó thả giao ra binh phủ, cũng ủng hộ hoàng tử của trẫm đăng cơ. Có thể thấy, nó đối với trẫm là trung thành tuyệt đối. Lời của Hạ Ngôn không thể tin hoàn toàn, nhưng lời Tấn Vương nói cũng không thể không tin. Hai người bọn họ chắc chắn có một kẻ nói dối. Xem ra trẫm phải đi thăm dò thêm ý tứ của Hạ Ngôn xem sao, xem có phải sử sách hậu thế ghi chép sai lầm hay không. Quan gia, nguy rồi, công chúa điện hạ sai người đến báo, Hạ Ngôn đang bị thích khách ám sát tại biệt viện. Cái gì? Hạ Ngôn là người đến từ tương lai. Xưa nay chưa từng có ai để lộ thân phận của hắn, sao lại có kẻ muốn giết hắn chứ? Đi. Đại ca, ngươi đi chưa đấy? Hạ lão sư, là ta đây. Tỷ Tiểu Nhi, cuối cùng cô cũng tới rồi. Vừa nãy có tên sát thủ xông vào đây, hắn lao vào đòi giết ta. Hả? Người đó á, là tên điên trong thôn ấy, nói năng lung tung, chạy loạn khắp nơi. Ta đã đuổi hắn đi rồi. Kẻ điên á? Không giống lắm. Hắn nói chuyện mạch lạc rõ ràng lắm mà. Hắn còn nói cái gì mà? Quan gia, Tấn Vương. Quan gia. Đây đâu phải thời Đại Triệu. Đại Triệu gọi hoàng đế như vậy sao? À, chuyện này, Hạ lão sư, ta nghe nói chỗ cậu xảy ra chuyện nên vội qua xem thử. Cậu không sao chứ? Thôn trưởng, ông nhìn ta thế này giống không sao lắm hả? An ninh ở Triệu Gia Câu các ông cũng tệ quá đi. Nửa đêm nửa hôm để một thằng điên cầm dao chạy lung tung. Ta chẳng dám ở lại Triệu Gia Câu dạy học nữa đâu. Ái ra, ấy đừng mà Hạ lão sư. À, cậu cứ yên tâm, mai ta sẽ nhốt thằng điên đó lại, tìm người chữa trị cho hắn. Trước khi khỏi bệnh, cậu sẽ không gặp hắn lần thứ hai đâu. Ui da, đau quá. Ôi chao Hạ lão sư, cậu chảy nhiều máu quá. Con bé kia đừng đứng ngây ra đó, mau băng bó cho Hạ lão sư. Cầm máu đi, nhanh lên. À dạ được ạ. Tiểu Nghi tỷ, cô đúng là người tốt thật đấy. Không chỉ tính tình dịu dàng, tay nghề còn khéo léo thế này. Ai mà cưới được cô ấy à? Thì chắc chắn là tổ tiên tích đức 8 đời mới có được phúc khí tốt như vậy. À đúng rồi Tiểu Nghi tỷ, cô đã gả cho ai chưa? Người ở cái xó xỉnh như chúng ta, con gái nhà nghèo, vừa nghèo vừa quê mùa, làm gì có ai thích chứ? Ai nói chứ? Tuy ta chưa thấy Tiểu Nghi tỷ trông như thế nào, nhưng mà ta nghe giọng cô dịu dàng thế này, chắc chắn là rất xinh đẹp. Hơn nữa tay cô lại khéo, lại biết chăm sóc người khác. Cái này mà ở trên thành phố ấy à, thì chắc chắn người ta xếp hàng dài tranh nhau cầu hôn đấy. Nếu là ta thì ta... Thằng nhãi danh, lại còn dám có ý đồ với công chúa của ta sao? Hạ lão sư, đúng lúc
Cậu bây giờ chắc cũng chưa ngủ được ngay đâu nhỉ, chi bằng kể tiếp cho chúng ta nghe chuyện về Đại Triệu đi. Hả? Lại kể chuyện Đại Triệu à? Mấy chuyện lịch sử trước đó chẳng phải đã kể hết rồi sao, còn gì nữa đâu mà kể. Mấy năm trước ấy, ta có xem một cuốn sách, trên đó viết là Triệu Đại, Triệu Nhị, tình huynh đệ thắm thiết lắm. Cái tên Triệu Nhị đó, để biểu lòng trung thành, đã đem binh phù của mình nộp hết cho Triệu Đại rồi. Hơn nữa, lần trước cậu nói Triệu Nhị giết Triệu Đại, ngay trong đêm lên làm hoàng đế, sai rồi. Sai ở chỗ nào chứ? Cho dù Triệu Nhị giết Triệu Đại, cũng không thể nào đăng cơ ngay trong đêm được. Đó là ở trong cung mà. Thị vệ thân cận của Triệu Đại, thái giám thân cận, đó đều là tâm phúc của hoàng thượng cả. Hắn giết Triệu Đại, thì sao mà chạy thoát được chứ? Lịch sử các cậu học chắc chắn sai rồi. Cố tình bôi đen tình huynh đệ giữa Triệu Đại và Triệu Nhị. Hiệu trưởng à, thôi đi. Ông cũng đừng có dắt vàng lên mặt họ Triệu nữa. Triệu Đại Triệu Nhị còn cần bôi đen sao? Họ đen đến mức phát xanh luôn rồi. Triệu Đại còn có tâm phúc sao? Tâm phúc của ông ta ấy à, sớm đã trở thành tâm phúc của Triệu Nhị người ta rồi. Ui chao, sao có thể chứ? Ví dụ như đại thái giám thân cận của Triệu Đại, hắn đã theo hoàng thượng mười mấy năm rồi mà. Đúng, chính là cái gã đại thái giám thân cận đó. Tên là gì nhỉ? Vương Kế. À đúng, chính là hắn. Hắn sớm đã phản bội Triệu Đại rồi. Chính là vào cái đêm ánh nến lưỡi dìu đó, nếu không phải hắn nhảy ra đầu tiên, chứng thực Triệu Đại đột tử, không chế cấm vệ trong hoàng cung, thì cái tên Triệu Nhị kia cũng chẳng dễ dàng gì mà đăng cơ trực tiếp như vậy đâu, hả? Vương Kế, ta giết chết cái thằng cháu rùa nhà ngươi. Quan gia, nội vệ, cấm vệ đều phải từ từ thanh trừng rồi. Đám cẩu nô tài ăn cây táo rào cây sung này, trẫm thật không ngờ đấy. Hiệu trưởng, ông nói cuốn sách ông xem ấy, bên trên viết là Triệu Nhị chủ động giao nộp binh phù hả? Ông xem phải giã sử rồi, hãy giã sử tẩy trắng cho Triệu Nhị ấy. Nếu không phải giã sử, thì chắc chắn là tiểu thuyết lịch sử hư cấu hay mấy loại thoại bản rồi. Không thể nào, ta xem chính sử mà. Chính sử? Ta chính là người nghiên cứu chính sử đây, sao ta chưa từng nghe qua bao giờ? Cái tên Triệu Nhị này, lòng dạ thâm sâu, cực kỳ giỏi ngụy trang. Cho dù trong lịch sử, hắn thực sự có chủ động cái vụ giao binh phù ấy à, cũng là hắn diễn cả đấy. Hắn cố tình làm màu cho Triệu Đại xem thôi. Diễn sâu lắm. Không thể nào chứ. Binh phù là mạng sống của hắn mà. Hắn dám lấy mạng mình ra đánh cược sao? Được. Thế ta hỏi ông nhé, cho dù Triệu Nhị chủ động giao binh phù ra, thì cái binh phù đó, Triệu Đại có thu lại không? Cậu thử nghĩ xem. Cái tên Triệu Nhị này vừa là khai quốc công thần, lại là hoàng thân quốc thích. Hắn có phạm lỗi gì đâu. Vậy Triệu Đại lấy cớ gì mà thu binh phù của hắn chứ? Mới nói. Ông nhìn xem. Tuy Triệu Nhị đã giao binh phù ra rồi, nhưng rốt cuộc nó vẫn quay về tay của Triệu Nhị thôi. Điều này chứng tỏ cái gì? Chứng tỏ là Triệu Nhị đã đi guốc trong bụng, nắm thóp được suy nghĩ của Triệu Đại rồi. Chiêu này ấy à, trong binh pháp gọi là lấy lùi làm tiến. Mục đích chính là để khiến Triệu Đại tin vào lòng trung thành của hắn, mà buông lòng cảnh giác. Còn trong thâm tâm hắn đã sớm nảy sinh dã tâm giết vua cướp ngôi rồi. Hạ Ngôn chưa từng gặp Tấn Vương, nhưng nghe hắn phân tích lại chẳng sai chút nào. Thần cũng nghi ngờ. Quan gia triệu Tấn Vương vào cung dự yến, đâu có bảo ngài ấy điều binh khiển tướng. Ngài ấy mang binh phù vào cung, thật vô lý hết sức. Nếu đúng như lời Hạ Ngôn nói, thì mọi chuyện đã sáng tỏ rồi. Hắn mang binh phù nhập cung, chính là muốn diễn cho trẫm xem một màn khổ nhục kế. Phải rồi, là khổ nhục kế. Phụ hoàng, Vương Thúc này tâm cơ thâm sâu quá. Con đã gọi ông ta là Vương Thúc bấy lâu nay, vậy mà không hề nhìn ra. Hừ, cái tên Triệu Nhị này, à mà này, thôn trưởng, sao mọi người lại hỏi kỹ càng thế? Làm như thế, ông chính là Triệu Đại, đang cầu cạnh ta, tìm phương thuốc trị quốc không bằng. Thì tại rảnh rỗi sinh nông nổi, tò mò chút thôi mà. Thế nếu như
Triệu Đại biết trước được việc Triệu Nhị định cướp ngôi, giết Triệu Nhị trước Á. Giết thì giết thôi. Triệu Đại là thái tổ mà, giết một người huynh đệ thì có gì đáng trách đâu. Cái tên Triệu Nhị đó, dù sao cũng là đại công thần được khoác hoàng bào, lại còn nắm trọng quyền bao năm nay. Đột nhiên giết hắn, đám thân tín văn võ dưới trướng hắn, khó bảo đảm sẽ ngồi yên. Đại Triệu yên ổn chẳng dễ dàng gì, bách tính không chịu nổi giày vò nữa đâu. Sai rồi, sai bét. Triệu Nhị vừa chết, như rắn mất đầu, bọn họ loạn cái nỗi gì. Lúc này ấy à, Triệu Đại cứ dùng kế thiên kim mua xương ngựa, đồng loạt thăng quan một cấp. Một bên là tạo phản bị chém đầu, một bên là thăng quan phát tài. Thằng đần cũng biết phải chọn thế nào. Đến lúc đó, bọn họ chỉ là một nắm cát rời thôi. Cho nên là, người xưa có câu rồi, muốn dẹp giặc phải bắt vua trước. Hạ lão sư à, giờ cũng không còn sớm nữa, cậu nghỉ ngơi sớm đi nhé. Hôm khác chúng ta lại tới, hôm khác lại tới. Thôn trưởng, ta còn chưa nói hết mà, sao lại đi rồi? Giờ mắt ta chẳng nhìn thấy gì, cũng chẳng biết giờ giấc ra sao. Vậy, Tiểu Nghi tỷ, bây giờ là mấy giờ rồi? Mấy giờ? Mấy giờ? Mấy giờ là cái thứ gì cơ, Tiểu Nghi tỷ? Dù sao cô cũng là con gái thôn trưởng. Trong nhà thôn trưởng, chẳng lẽ đến cái đồng hồ treo tường hay đồng hồ đeo tay cũng không có sao? Ồ, đồng hồ đeo tay, đồng hồ treo tường, đó lại là thứ gì nữa? Cái này, đồng hồ treo tường, đeo tay đều không có á. Vậy bình thường mọi người xem giờ kiểu gì? Thời gian. Ồ, ý ngươi là giờ giấc hạ. Ở chỗ chúng ta ấy à, toàn nhìn đồng hồ đá thôi. Bây giờ là canh tư, giờ xỉu rồi. À, cái đó. Hạ lão sư à, ta hơi buồn ngủ rồi. Ta về ngủ trước đây, sáng mai ta còn phải dậy làm việc nữa. Canh tư giờ xỉu. Đồng hồ đá. Triệu gia câu truyền thống đến mức này sao? Thời đại nào rồi, còn dùng cách tính giờ của người xưa. Sao hôm nay bọn họ ai cũng lạ lùng thế nhỉ? Bệ hạ. Vương kế, đáng chết. Sao trẫm lại không nhìn ra chứ? Ngươi cái tên hỗn này lại dám phản bội trẫm. Bệ hạ, đêm nay người muốn lâm hạnh, cung nào ạ? Trẫm, đêm nay sẽ nghỉ tại ngự thư phòng. Vương bạn, ngươi đã trực nửa đêm rồi, mau đi nghỉ ngơi đi. Đêm nay, không cần ngươi hầu hạ nữa. Dạ. Đa tạ ân điển của bệ hạ. Lập tức thay đổi, toàn bộ cấm vệ ở đây. Điều động cấm quân khác mai phục trong cung. Canh chừng thật kỹ tên nô tài đáng chết này cho trẫm. Tuân lệnh. Vương gia, nguy rồi, người phái đi đã thất thủ rồi, rơi vào tay công chúa, hiện giờ e là đã bị giải đến trước mặt bệ hạ rồi. Cái gì? Thất thủ, bị bắt rồi. Là sống hay chết? Là do công chúa đích thân bắt. Lão nô cũng chưa kịp dò la rõ ràng. Nếu là bắt sống, liệu hắn có chịu không nổi nghiêm hình tra tấn trong thiên lao mà khai ra ta không hả? Đó là tử sĩ do nô tài nuôi dưỡng, chắc là sẽ không đâu. Hoàng huynh vừa mới thử lòng ta một phen, lúc đó nếu ta không giao binh phù ra, e là không xóa bỏ được sự nghi ngờ của huynh ấy. Nếu như lúc này, để huynh ấy biết được, sát thủ ám sát mưu sĩ kia là do ta phái đi, e rằng huynh ấy sẽ thực sự động sát tâm đấy. Vương gia yên tâm, tử sĩ do nô tài nuôi dưỡng nhất định sẽ không khai ra chúng ta đâu. Bản vương làm sao dám đánh cược chứ? Bản vương sẽ rời kinh ngay bây giờ, dù cho không làm được vương gia nữa, xa rời ngôi báu thì cũng tốt hơn là ở lại kinh thành chờ chết. Báo. Bẩm báo vương gia, 4 cửa thành kinh đô đã bị phong tỏa toàn bộ rồi, hả? Xong đời rồi. Hoàng huynh, muốn phái binh đến giết ta rồi.
Vương gia chớ hoảng. Bản vương làm sao mà không hoảng cho được, chết đến nơi rồi. Vương gia, đây là lệnh điều động từ đêm qua. Bệ hạ sau khi gặp vị nhu sĩ kia tối qua, liền lập tức hạ lệnh, bí mật điều tập cấm quân, phong tỏa bốn phía cửa thành. Sáng nay toàn bộ đã vào vị trí, kiểm tra nghiêm ngặt. Phàm là hoàng thân quốc thích, không có thủ dụ của bệ hạ là đều không được phép xuất thành. Điều này chẳng phải đã rõ. Hoàng huynh muốn ra tay với ta rồi sao? Huynh ấy không chỉ nhốt ta trong kinh thành, mà là đang giam ta vào một cỗ quan tài chết chắc. Vương gia, sự việc đã đến nước này, ngài không cần phải nể tình huynh đệ nữa. Hoàng thượng đã bất nhân, thì đừng trách ngài bất nghĩa. Ta hiện giờ đã là thú dữ trong lồng. Tuy trong tay có binh phù, nhưng không ra được khỏi thành, không điều được binh, thì cũng chỉ là miếng sắt vụn. Chỉ dựa vào vài tên phủ binh, thì làm nên đại sự gì chứ? Hoàng huynh, huynh đây là muốn ép chết đệ mà. Vương gia, tiên hạ thủ vi cường, ra tay chậm trễ là tai ương đó. Được. Hoàng huynh, huynh có biết hoàng bào gia thân, hoàng bào có thể khoác lên người huynh, thì chưa chắc không thể khoác lên người đệ. Không ổn. Chắc chắn có chỗ nào đó không ổn. Muốn chết à? Nói, là kẻ nào sai khiến ngươi dám ở trước mặt quan gia mưu hại Tấn Vương? Quan gia là cách quần thần gọi Triệu Ấn thời Đại Triệu. Tấn Vương, Triệu Nghĩa trước khi đăng cơ chính là Tấn Vương mà. Thôn trưởng nói người đó là kẻ điên. Nhưng kẻ điên sao lại biết mấy chuyện này? Lúc ta kể đoạn lịch sử này, hắn ta đâu có mặt. Chắc chắn có vấn đề. Thôn trưởng, sao mấy người hỏi kỹ càng thế? Làm như thế, ông chính là Triệu Đại ấy, đang tìm kiếm ở ta, phương thuốc trị quốc vậy. Thời gian này, tuy thôn trưởng cứ bắt ta kể về chuyện xưa của Đại Triệu, nhưng mà điều ông ấy quan tâm nhất lại là vấn đề Triệu Đại trị quốc thế nào. Một trưởng thôn ở cái xó xỉnh này, sao lại quan tâm chuyện hơn 1000 năm trước, rằng Triệu Đại trị quốc ra sao chứ? Lẽ nào ông ta không phải trưởng thôn? Quan gia, từ cửa kinh thành đã được cấm quân tiếp quản toàn bộ. Tấn Vương không điều được một binh một tốt nào đâu. Vương Kế, cái tên cẩu nô tài đó, đã lẻn sang phủ Tấn Vương ngay trong đêm, giam lỏng hắn ở phủ Tấn Vương, là để cho đám triều thần đi theo hắn, nhìn cho rõ. Hắn ở trước mặt trẫm, chẳng qua chỉ là thú dữ trong lồng mà thôi. Vậy quan gia, bước tiếp theo, ngài định xử trí thế nào? Trẫm muốn Tấn Vương tối nay một mình vào cung dự yến. Nếu hắn giáp tâm bất chính, nhưng dù sao cũng là huynh đệ của trẫm. Yến tiệc tối nay, trẫm sẽ thẳng thắn với hắn. Nếu nó biết chừng mực, biết hối cải, trẫm sao có thể dễ dàng lấy mạng nó chứ? Triệu Nghĩa, đừng để trẫm thất vọng đấy. Vương Kế, nô tài có mặt, truyền khẩu dụ của trẫm, mời Tấn Vương một mình vào cung dự yến, để huynh đệ hàn huyên tâm sự. Tuân chỉ. Vương gia, tối nay bệ hạ thiết yến, mời ngài một mình vào cung dự tiệc đấy ạ. Hoàng huynh thật là nôn nóng. Huynh ấy chuẩn bị ra tay với ta rồi. Huynh ấy thật máu lạnh, thật tuyệt tình. Vương gia, sự đã đến nước này, bệ hạ đã dồn ngài đến bước đường cùng, không còn đường lui nữa. Chi bằng liều chết một phen, thắng làm vua, thua làm giặc. Biết đâu chừng ngài mới là người chiến thắng cuối cùng.
Ta và huynh ấy là huynh đệ ruột thịt cùng vào sinh ra tử. Nhất định phải đi đến bước này sao? Tất cả đều là do bệ hạ ép ngài thôi. Nếu bệ hạ không chết, thì người chết sẽ là ngài đấy. Nhưng giết huynh ấy là trọng tội, giết huynh cướp ngôi. Sử sách ngàn năm sau sẽ mắng chửi ta thế nào đây? Bất nhân bất nghĩa sao? Sử sách đều do kẻ chiến thắng viết nên. Đợi đến khi vương gia ngài ngồi lên ngai vàng, đứng trên vạn người, ngài bảo hoàng huynh của ngài chết thế nào, thì ông ấy chết thế nấy. Ngài muốn sử sách viết về ngài ra sao, thì đám quan chép sử phải viết y như vậy. Đến lúc đó còn kẻ nào dám chọc giận Long Nhan, mạo hiểm rơi đầu để bàn luận về việc làm hôm nay, dám ho he nửa lời chứ? Phải rồi, hoàng huynh lên ngôi, chẳng phải cũng đã xóa sạch trên sử sách những điều không vẻ vang đó sao? Năm xưa, chính ta đã đẩy huynh ấy lên ngai vàng. Nay huynh ấy bất nhân, thì ta sẽ lại tự tay kéo huynh ấy xuống. Vương gia, có hùng tâm tráng trí như vậy, lo gì đại sự không thành cơ chứ? Chẳng phải chỉ là một mình đi dự tiệc thôi sao? Triệu Ấn hắn có chuẩn bị, thì ta cũng có phòng bị, để xem đao của ai nhanh hơn nào. Đến lúc đó, nô tài sẽ bưng sẵn long bào, triệu tập triều thần và thị vệ, đợi ở ngoài cửa. Chỉ cần vương gia thành sự ở bên trong, lão nô sẽ lập tức khống chế hoàng cung, tuyên bố tiên đế băng hà, tấn vương đăng cơ. Lão nô sẽ tự tay khoác long bào lên người ngài. Vậy hãy để bữa tiệc tối nay trở thành bữa cơm gia đình cuối cùng của hai huynh đệ ta đi. Nô tài xin chúc mừng Ngô Hoàng trước. Vạn tuế. Mắt ta tuy không nhìn thấy gì, nhưng tai ta chắc chắn không nghe nhầm. Hắn ta há còn làm thế nào được nữa? Chém chết Triệu đại để làm hoàng đế chứ sao? Cái gì? Hắn chém chết trẫm? Ta chắc chắn không nghe nhầm. Thôn trưởng từng nói, chính là trẫm. Thôn trưởng tuy cứ bắt ta kể chuyện về Đại Triệu, nhưng điều ông ấy quan tâm nhất là làm sao phá giải cái tử cục ánh đến lưỡi rìu này. Lẽ nào thôn trưởng chính là Triệu Ấn? Minh Xuyên không rồi. Nếu thôn trưởng là Triệu Ấn, thì đây chính là Đại Triệu. Nhưng rõ ràng mình đang ở Triệu Gia Câu mà. Hạ lão sư, Tiểu Nghi tỷ, ăn cơm thôi. Tiểu Nghi tỷ, thơm thật đấy. Nếu thôn trưởng là Triệu Ấn, thì Tiểu Nghi tỷ chính là công chúa. Để ta thử thăm dò cô ấy xem nơi này rốt cuộc là Đại Triệu hay là Triệu Gia Câu. Này, Tiểu Nghi tỷ, hôm qua ấy, thôn trưởng bọn họ đi sớm quá, hôm nay cô đến đúng lúc lắm. Đại Triệu ấy mà, vẫn còn một câu chuyện vô cùng đặc sắc, hôm qua chưa kịp kể, là về người mà Triệu Ấn sủng ái nhất, một vị công chúa. Phải rồi, vị công chúa đó kể ra cũng khá có duyên với cô đấy. Cô ấy tên là Triệu Lệnh Nghi, cô tên là Triệu Nghi. Hai người ấy à, chỉ khác nhau đúng một chữ. Trùng hợp ghê ha. Không ngờ ta với công chúa Đại Triệu lại có duyên đến thế. Vậy cô ấy có câu chuyện gì thế? Nghe nói năm cuối cùng Triệu Ấn tại vị, trước lúc lâm chung vẫn muốn quang phục Yên Vân Thập Lục Châu này để đạt được danh tiếng của một bậc thánh quân, cho nên ông ta đã thân chinh dẫn đại quân tấn công Bắc Liêu. Không ngờ đâu, khinh địch liều lĩnh tiến quân, toàn quân bị tiêu diệt, thậm chí ấy à, bị kỵ binh Bắc Liêu truy sát một mạch đến tận kinh thành đấy. Vậy Bắc Liêu binh lâm thành hạ, Đại Triệu chẳng phải sắp vong quốc rồi sao? Cũng chưa đến mức đó. Triệu Ấn ấy à, đã phái người đi đàm phán. Kết quả là Đại Triệu phải dâng công chúa Triệu Lệnh Nghi đi hòa thân với đại hãn Bắc Liêu, thì Bắc Liêu mới chịu lui binh. Cái gì?
Triệu Ấn đem con gái ruột của mình dâng cho đám man di phương Bắc để cầu hòa á. Tiểu Nghi tỷ, cô sao thế? Là công chúa của Triệu Ấn đi hòa thân, có phải cô đâu? Cô hoảng hốt cái gì chứ? Câu chuyện ngươi kể nghe thót tin quá. Đúng rồi. Triệu Lệnh Nghi đã là công chúa mà Triệu Ấn yêu thương nhất. Ông ấy thực sự nỡ lòng nào đẩy cô ấy đi hòa thân sao? Cái thời phong kiến ấy mà, công chúa này, một trong những sứ mệnh khi sinh ra, chính là đi hòa thân. Vị công chúa này không những phải đi, mà còn phải gả cho một lão hoàng đế Bắc Liêu đã hơn 60 tuổi, đáng tuổi ông nội đấy. Tiểu Nghi tỷ, cô sao thế? Cô không sao chứ? À, không có gì, nóng quá, ta cầm không chắc tay. Thế, sau khi gả sang Bắc Liêu thì sao? Đáng tiếc thay, vị công chúa này tuổi đời còn trẻ, dung mạo như hoa như ngọc. Sang đến Bắc Liêu, bất khách quê người, không thân không thích, chịu đủ mọi tủi nhục. Cuối cùng ấy chịu không nổi những ngày tháng tăm tối đó. Nên đã treo cổ tự vẫn rồi. Treo cổ tự vẫn. Treo cổ tự vẫn. Thôi, Tiểu Nghi tỷ, không nhắc đến mấy chuyện lịch sử bi thương này nữa. Cô cũng chưa ăn cơm đúng không? Lại đây, chúng ta ngồi xuống ăn chung đi. Ta ăn rồi. Để ta đi múc thêm cho ngươi bát canh. Được. Tiểu Nghi tỷ, cô ấy. Tiểu Nghi tỷ, không giống người đang nghe kể chuyện, mà giống người ở trong câu chuyện đó hơn. Vãi thật. Không lẽ mình xuyên không thật rồi sao? Tối qua, thôn trưởng tìm mình nói chuyện lâu như vậy. Muốn tìm cách phá giải cục diện ánh nến lưỡi rìu này. Chẳng lẽ thôn trưởng thực sự là Triệu Ấn? Hắn muốn thay đổi kết cục này sao? Thay đổi cái kết ánh nến lưỡi rìu này. Giết Triệu Nghĩa. Lão nhị lần trước đệ nói, nếu trẫm truyền ngôi cho đại hoàng tử, đệ sẽ dốc lòng phó tá. Có phải không? Không sai, những lời đó là lời gan ruột của thần đệ. Đã là đệ đối với hoàng vị không có hứng thú gì. Vậy di chiếu mà mẫu hậu lập ra về việc huynh trung đệ cập, trước lúc lâm chung đã giao cho đệ bảo quản, đệ xem có phải là nên để trẫm xử lý không? Di chiếu này, thần đệ vẫn luôn mang theo bên mình, đang định dâng lên cho hoàng huynh. Cho dù hôm nay hoàng huynh không mở lời, thì ngày mai lâm chiều, thần đệ cũng sẽ chủ động dâng lên. Lão nhị sảng khoái như vậy, ngay cả chỗ dựa cuối cùng cũng chịu giao ra. Chẳng lẽ là ta đã đa nghi rồi sao? Tốt, đợi trẫm cất kỹ di chiếu, đêm nay không say không về. Triệu Ấn, huynh đã vô tình thì đừng trách đệ bất nghĩa. Lão nhị, đệ đang làm cái gì vậy? Ngọc phủ là vật tượng trưng cho thân phận hoàng quyền, không thể rời thân nửa khác. Xin hoàng huynh thu về. Nhìn bộ dạng của lão nhị, vừa rồi là đã động sát tâm với ta. Nhưng đệ ấy rốt cuộc vẫn không ra tay, vẫn là niệm tình huynh đệ Xem ra lão nhị tuy có dị tâm, nhưng lương tri chưa mất. Thôi được, trẫm sẽ cho đệ ấy thêm một cơ hội. Nếu đệ ấy biết đường thu liễm, trẫm sẽ tha cho đệ ấy. Nguy thật, suýt chút nữa là bị huynh ấy phát hiện rồi. Một kích không trúng,
Vậy thì đợi cơ hội khác. Đêm nay, ta nhất định phải giết hắn. Lão nhị à, nơi Long Hưng ở quê nhà, tổ trạch đang được tu sửa. Trẫm không rảnh phân thân, đệ hãy thay trẫm về đó một chuyến. Binh phù trong tay đệ, tạm thời giao cho trẫm bảo quản. Đợi đệ hồi kinh, sẽ trả lại cho đệ. Sao cơ? Thu binh quyền của ta thì khác gì đòi mạng ta chứ? Triệu Ấn, là huynh ép người quá đáng. Thần đệ, xin nghe theo mọi sự sắp xếp của Hoàng huynh. Lão nhị coi như cũng biết điều, xem ra giữ lại mạng cho đệ ấy cũng không phải là không thể. Binh phù vẫn là binh phù của đệ. Trẫm chỉ là tạm thời giữ hộ đệ mà thôi. Giữ hộ thần đệ sao? Đồ của thần đệ thích tự mình nắm giữ hơn. Trẫm có ý muốn giữ lại mạng sống cho hắn, vậy mà hắn lại dám hạ độc trẫm. Chung quy là trẫm đã trao nhầm lòng tin rồi. Hạ ngôn nói không sai. Cái vẻ trung lương của lão nhị, toàn bộ đều là giả tạo. Trẫm không thể nhân từ với hắn thêm nữa. Nhưng trước lúc mẫu hậu lâm chung đã đặc biệt dặn dò phải quan tâm chăm sóc lão nhị. Nếu nảy sinh sát tâm, thì thật thẹn với mẫu hậu. Thôi được rồi, trẫm cứ coi như hắn chỉ nhất thời bốc đồng. Nếu hắn biết hồi tâm chuyển ý, thì trẫm sẽ cho hắn thêm một cơ hội nữa. Tốt lắm. Có đệ về quê tu sửa tổ trạch, trẫm cũng yên lòng rồi. Uống đi. Loại độc tam tốc đoạn trường này, chỉ cần trôi qua cổ họng trong chốc lát là mất mạng. Đại Triệu có ta, hoàng quyền mới trường tồn mãi mãi. Đại sự sắp thành. Đại sự sắp thành rồi. Tấn Vương mưu phản đã là ván bài định sẵn. Tại sao bệ hạ vẫn chưa hạ lệnh tiêu diệt nghịch đảng? Lão nhị, trẫm sắp uống ly rượu này rồi. Đệ không có điều gì muốn nói với trẫm sao? Sáng sớm mai thần đệ sẽ xuất phát về quê. Đợi Hoàng huynh triệu đệ hồi kinh, đệ sẽ quay lại. Ly rượu này coi như là rượu tạm biệt. Thần đệ kính Hoàng huynh. Lão nhị, đệ không nói thật. Đệ vẫn muốn độc chết trẫm. Trẫm đã cho đệ 2 cơ hội rồi. Quá tam ba bận, cho đệ cơ hội cuối cùng. Nếu đệ vẫn không biết quay đầu là bờ, thì đừng trách Hoàng huynh tàn nhẫn. Già rồi, già thật rồi. Mới uống có một chút, mà đầu đã choáng váng. Hoàng huynh đã không chịu uống rượu độc, thì đừng trách thần đệ, không thể để lại cho Hoàng huynh một cái toàn thây. Nguy rồi. Tấn Vương mưu phản. Hộ giá. Đại sự đã thành. Mau hộ giá. Hộ giá. Hoàng huynh, lên đường bình an nhé. Ngươi, huynh không say, là giả vờ sao? Huynh sớm đã biết đệ sẽ ra tay, đúng không? Không sai. Nhưng trẫm đã cho đệ 3 cơ hội sống sót. Đệ lại cứ khăng khăng chọn con đường chết.
Phần đáng chết, cứu giá chậm trễ, xin bệ hạ trách phạt. Cứu giá? Ngươi là cứu giá cho trẫm, hay là cứu cái giá của tên Triệu Nghĩa kia? Ngươi và Tấn Vương trong ứng ngoài hợp, ý đồ mưu triều son vị, tưởng trẫm không biết sao? Tấn Vương mưu phản, nghịch đảng đều phải tru di, giam tất cả bọn chúng vào tử lao, giao cho Tam Ty xét xử, chọn ngày hỏi tội. Tuân chỉ, giải xuống. Bệ hạ tha mạng, bệ hạ tha mạng. Lão nhị, là đệ đã phá vỡ quy tắc rồi. Đại triệu là đại triệu của trẫm, triều đình là triều đình của trẫm, Giang Sơn là Giang Sơn của trẫm. Trẫm cho mới là của đệ, trẫm không cho, đệ không được cướp. Nhưng nếu không có ta đổ máu liều mạng nơi xa trường, thì làm gì có triều đình của huynh? Làm gì có đại triệu của huynh? Làm gì có vạn dặm Giang Sơn của huynh? Để mà ngồi lên ngai vàng. Những thứ này, huynh quên rồi. Huynh quên sạch cả rồi. Trẫm không quên. Công lao của đệ, trẫm nhớ rõ. Nhưng tội lỗi của đệ, trẫm cũng không thể nhắm mắt làm ngơ. Trẫm sẽ giết đệ, nhưng sẽ lấy danh nghĩa Tấn Vương phát bệnh, tự thiêu trong cung, để chiếu cáo thiên hạ. Họa sẽ không lây tới con cháu đời sau của đệ, lưu lại cho hậu thế cái danh trung thần lương tướng của đệ. Làm một người huynh, đây là điều duy nhất trẫm có thể làm cho đệ rồi. Tấn Vương mưu phản, mau hộ giá. Nhanh lên, Tấn Vương mưu phản, mau tới hộ giá, hộ giá, hộ giá. Tấn Vương hành thích hoàng thượng, mau hộ giá. Cái gì? Tấn Vương mưu phản, hành thích hoàng đế. Chuyện này, đây chẳng phải là sự kiện anh đến lưỡi rìu trong lịch sử sao? Nếu bên ngoài không phải đang đóng phim, thì mình thực sự xuyên không đến đại triệu vương triều rồi. Thôi chết. Nếu thôn trưởng chính là Triệu Ấn, mình đã chửi ổng là thằng đần độn. Mình còn bảo ổng không sống qua nổi 50 tuổi. Mình còn lôi cả con cháu nhà ổng ra chửi một lượt. Mình còn chém gió là ổng gả công chúa cho lão già 60 tuổi ở Bắc Liêu nữa chứ. Vậy thì lão Triệu Ấn hẹp hòi đó, sau khi biết chuyện chắc chắn sẽ cho mình ngũ mã phanh thây mất. Không được, không được. Mình phải ra ngoài, mình phải về Triệu gia câu. May quá, bên ngoài không có ai. Toang rồi. Cửa bị khóa rồi. Ta không ra được nữa. Lần này thì hết đường thoát thật rồi. Làm sao đây? Ta giết huynh cướp ngôi ư? Ta thập ác bất xá. Ta tội đáng muôn chết. Hoàng huynh, lại để lại cho ta cái danh trung thần lương tướng lưu danh hậu thế sao? Tại sao huynh lại làm thế hả? Huynh tưởng người khác không nhìn ra, thì ta cũng không nhìn ra sao? Tại sao trẫm lại làm thế? Chẳng phải huynh chỉ là muốn ở trong sử sách, lưu lại cho bản thân cái danh tiếng minh quân nhân đức hay sao? Ngụy quân tử, huynh chính là kẻ ngụy quân tử. Quan gia, Tấn Vương điên rồi. Thần sẽ sai người bí mật áp giải Tấn Vương vào thiên lao. Chuyện của thiên gia tự có người thiên gia xử lý. Người ngoài không được can thiệp. Lui xuống. Tuân chỉ. Tiết ta đi. Tiết ta đi mà. Huynh đừng có quên. Mẫu hậu bắt huynh và ta lập lời thề. Kẻ nào mưu hại tính mạng người thân, ắt không sống thọ. Năm nay huynh 50 rồi. Tiết ta đi. Huynh còn sống được mấy năm nữa hả?
Mẫu hậu, nếu liệu được hôm nay đệ làm phản, chắc chắn sẽ hối hận vì đã bắt trẫm để lại lời thề tự tổn hại thọ mệnh đó. Hối hận ư? Người hối hận là ta mới đúng. Năm xưa ở Trần Kiều, nếu như đem hoàng bào khoác lên, không phải lên người huynh, mà là lên người ta, thì tốt biết mấy. Chết đến nơi rồi, mà đệ vẫn không biết hối cải, vẫn còn muốn làm hoàng đế. Tại sao lại không muốn chứ? Triệu Nghĩa ta, có điểm nào kém hơn huynh? Dựa vào đâu mà người ngồi lên ngai vàng là huynh, mà không phải là ta? Chấp mê bất ngộ. Đúng là chấp mê bất ngộ. Đã đệ muốn làm hoàng đế đến thế, vậy thì trẫm sẽ ngay trước khi đệ chết toại nguyện di nguyện cuối cùng của đệ. Huynh nói cái gì? Trong mắt đệ chỉ có quyền lực vô thượng chí tôn của Long Bào, nhưng đệ lại không biết nó chính là cái gông xiềng nặng nhất thiên hạ. Khoác nó lên là gánh vác sức nặng của cả thiên hạ, làm phai nhạt đi tình cảm nhân thế. Mặc nó vào sẽ trở thành một kẻ tuyệt tình, cuối cùng trở thành kẻ cô độc trên chiếc ghế rồng kia. Long bào, long bào của trẫm. Trẫm cuối cùng cũng có long bào rồi. Giang sơn vạn dặm này đều là của trẫm. Đêm nay sẽ cho ngươi làm một lần vị hoàng đế đại Triệu, buộc phải bạc tình tuyệt nghĩa này nhé. Quan gia, long bào của ngài đây. Lão nhị mơ làm vua cả đời rồi, cứ để hắn mang theo giấc mộng đế vương đó xuống gặp liệt tổ liệt tông đi. Chuẩn bị củi khô lửa cháy. Nếu để người trong cung nhìn thấy lão nhị mặc long bào của trẫm bước ra khỏi Vạn Tuế cung, thì còn gì là thể diện thiên gia nữa. Tuân chỉ. Chúng ái khanh bình thân. Bình thân. Kìa, sao không ai nhìn trẫm vậy? Kìa. Mộ Dung tướng quân, khanh nói Bắc Man tập kết đại quân, có dấu hiệu Nam Hạ kiếm môn quan sao? Không được. Trẫm đã đánh mất Yên Vân Thập Lục Châu, thẹn với liệt tổ liệt tông lắm rồi. Vùng đất chủ phú Trung Nguyên này tuyệt đối không cho phép thiết kỵ Bắc Man giày xéo dù chỉ một bước, tuyệt đối không. Quan gia, mọi thứ đã chuẩn bị xong rồi. Hộ bộ vương thượng thư, khanh nói cái gì? Khanh nói ngôi vị của trẫm không chính danh, không xứng làm hoàng đế này sao? Năm xưa là ai dẫn 3.000 tàn quân tử thủ Nhạn Môn Quan? Là trẫm. Năm thứ 3 sau khi định đô, kinh đô xảy ra ôn dịch, là ai không màng sống chết, mở kho phát lương phát thuốc, cứu sống 20 vạn dân đen, ổn định lòng dân? Vẫn là trẫm. Vẫn là trẫm. Công lao của trẫm lưu danh thiên cổ,
Đại Triệu này, không ai so với trẫm có tư cách làm hoàng đế hơn. Này các khanh nói xem, trẫm làm thiên cổ đệ nhị đế, chỉ đứng sau Tổ Long cũng không quá đáng đâu nhỉ. Truyền dụ, thông cáo khắp triều. Tấn Vương Triệu Nghĩa nhập cung dự dạ yến, say rượu đánh đổ chân nến, gây hỏa hoạn. Tấn Vương đã bỏ mạng. Tuân chỉ. Quan gia, tang lễ của Tấn Vương đó sắp xếp thế nào đây? Dù sao cũng là huyết mạch thiên gia, tội thì miễn đi. Tìm thi thể về, lấy thân phận thân vương, an táng vào Hoàng Lăng. Hạ lão sư, sao ngươi lại ngủ ở đây thế? Dưới đất lạnh lắm đấy, mau dậy đi nào. Tiểu Nghi tỷ, hôm qua cô sao lại đóng cửa thế? Còn khóa chặt nữa, hôm qua cái tên điên đó lại chạy ra ngoài, còn phóng hỏa khắp nơi, nói năng điên khùng. Ta sợ hắn chạy ra làm ngươi bị thương nên mới khóa cửa lại đấy. Tối qua ngươi không nghe thấy, hắn lại nói lời điên khùng gì chứ, tên điên. Chẳng lẽ chuyện Tấn Vương tối qua nghe được, rồi hoàng đế gì đó, đều là tên điên đó hét lên sao? Là mình nghĩ nhiều rồi, ở đây không phải Đại Triệu gì cả, chỉ là Triệu Gia Câu thôi. Ngươi có nghe thấy, thì cũng không sao đâu, toàn là lời điên khủng ấy mà. Sau này ngươi ở đây lâu, rồi cũng sẽ quen thôi, không lẽ là thật? Mắt không nhìn thấy quá lâu, suy nghĩ lung tung nên sinh ra ảo giác rồi sao? Thôn trưởng chính là thôn trưởng, Tiểu Nghi tỷ. Chính là Tiểu Nghi tỷ, con đường từ thôn ra bên ngoài, rốt cuộc bao giờ mới sửa xong, khi nào ta mới ra ngoài được đây? À, sắp rồi, cha ta bảo, tầm 3 năm ngày nữa, kiểu gì cũng thông thôi, đến lúc đó, trường học trong thôn cũng mở cửa, ngươi có thể đi dạy học cho bọn trẻ rồi, xem ra, đúng là mình nghĩ nhiều rồi, mình đang yên đang lành đến Triệu Gia Câu, sao mà xuyên về Đại Triệu được chứ? Hạ lão sư, bên ngoài gió lớn lắm, chúng ta vào nhà nói chuyện đi. Ừ, đi thôi. Hạ lão sư, hôm qua người nói, công chúa Đại Triệu bị phái đi hỏa thân, gả đến Bắc Liêu. Vậy, nếu cô ấy không muốn gả sang Bắc Liêu, ngươi có cách gì để không phải gả đi không? Đã là Triệu Gia Câu rồi, sao cô ấy lại bắt đầu quan tâm đến vấn đề của Đại Triệu chứ? Tiểu Nghi tỷ à? Công chúa Đại Triệu này ấy à, đều là chuyện của hơn 1000 năm trước rồi, chuyện này thì có liên quan gì đến cô chứ? À, là thế này, trong thôn ta có một người tỷ muội tốt, bị cha cô ấy nhận một con trâu làm sính lễ, muốn gả cô ấy cho một lão ế vợ hơn 40 tuổi. Cô ấy kể với ta, nếu không thể thoát khỏi hôn sự này, cô ấy thà chết chứ không gả. À, thế kỷ 21 rồi, sao lại còn có kiểu cha như thế chứ? Chỉ vì một con trâu mà đem con gái bán cho một lão ế vợ, thế chẳng phải là hủy hoại nửa đời sau của cô ấy sao? Nói cho cùng ấy mà, vẫn là cái khó bó, cái khôn, đều tại cái chỗ Triệu Gia Câu này, hẻo lánh quá, nghèo nàn quá, lạc hậu quá rồi. Ta nghe chuyện về Đại Triệu công chúa mà ngươi kể, ta thấy rất giống với chuyện của tỷ muội tốt của ta. Ngươi có cách gì không? Có thể khiến Đại Triệu công chúa không phải sang Bắc Liêu nữa, biết đâu cách này cũng có thể áp dụng cho tỷ muội tốt của ta thì sao? Được. Thế để ta nói cho cô nghe, nếu không muốn để cô công chúa này phải gả sang Bắc Liêu, thì chỉ có một cách duy nhất, đó chính là thất trinh. Thất trinh nghĩa là sao? Nghĩa là trước khi hoàng đế hạ thánh chỉ gả công chúa đi, thì cô công chúa này tìm một người đàn ông trước, rồi gạo nấu thành cơm đi, tìm một gã đàn ông ngủ với mình ấy. Ừ, đúng thế. Cô nghĩ xem, chuyện cưới xin thời phong kiến này, trinh tiết của phụ nữ là quan trọng nhất. Đến nhà dân thường, còn chẳng thèm lấy, phụ nữ đã mất trinh, huống chi là nhà đế vương chứ. Nếu như hoàng đế Bắc Liêu kia biết công chúa đã bị người ta bóc tem rồi, thì hôn sự này chắc chắn là toang luôn. Nhưng là phận nữ nhi, sao có thể tùy tiện như thế chứ? Tùy tiện làm ra chuyện tày đình này, đúng là bất trinh bất khiết, đại nghịch bất đạo.
Thế này sẽ bị người đời xỉa xói, đóng đinh lên cột nhục nhã của lịch sử mất. Không được, ta không làm được. Tiểu Nghi tỷ, này, chẳng phải chúng ta đang nói về Đại Triệu công chúa sao? Cái gì mà cô không làm được hả? Cái gì gọi là cô không làm được? Ý ta là ta không làm được chuyện đem cái ý tưởng đê hèn này nói cho tỉ muội tốt của ta, như thế là hại cô ấy. Tiểu Nghi tỷ à, là do tư tưởng của cô bảo thủ quá thôi. Tự do yêu đương, tự do chọn người mình yêu là quyền lợi mà mỗi con người đều có. Hơn nữa là vậy thì tìm đại một người để gạo nấu thành cơm đi, chắc chắn không thể tìm bừa một người được rồi, nhất định phải là người mình thích, người mà sau này mình muốn lấy làm chồng, đúng không? Vậy nếu như cô ấy chưa có người trong mộng, cũng chẳng có ai muốn lấy thì sao? Thế thì dùng cách xem mắt đi, tìm một người nhân phẩm tốt, diện mạo ưa nhìn, học vấn cao, ích vô cực, tương lai rộng mở, tiền đồ sáng lạn, người đàn ông hoàn hảo mà Hạ Ngôn nói. Chẳng phải là đang nói chính hắn sao? Tiểu Nghi tỷ, sao tỷ im lặng thế? Ta nói sai chỗ nào à? Không có, ngươi nói đúng lắm. Giờ ta đi lấy cái cao kiến của ngươi, mách cho tỉ muội tốt của ta ngay đây. Ngươi cứ ăn cơm trước đi nhé, được luôn. Mọi việc xử lý đến đâu rồi? Bẩm quan gia, thi thể Tấn Vương đã được khâm liệm nhập quan, 3 ngày nữa sẽ hạ huyệt tại Hoàng Lăng. Người trong phủ Tấn Vương đều được hưởng ưu đãi theo luật, không bị liên lụy. Vương kế tự biết khó thoát tội chết, đã treo cổ tự vẫn trong thiên lao rồi. Ngoài ra, các văn quan võ tướng đi theo Tấn Vương đều đã dâng tấu chương nhận tội, khẩn cầu bệ hạ khai ân xá miễn. Giết một Tấn Vương, chết một vương kế. Tranh đoạt hoàng quyền, máu chảy cũng đã đủ nhiều rồi. Những kẻ khác cứ miễn tội chết đi. Kẻ tội nặng thì trục xuất khỏi kinh thành, kẻ tội nhẹ giáng một cấp quan, phạt bổng lộc 3 năm. Thần đã ghi nhớ. Hạ Ngôn thế nào rồi? Không xảy ra sơ suất gì chứ? Hắn tinh thông chuyện tương lai. Qua sự việc của Tấn Vương lần này cũng có thể thấy được. Hắn có thể hiến kế bày mưu cho trẫm. Quả thực có thể bảo vệ Đại Triệu trường trị cửu an. Đi. Đến xem Hạ Ngôn sao rồi, trẫm còn phải moi thêm đạo trị quốc của hắn nữa. Tuân chỉ. Tham kiến quan gia, Hạ Ngôn ra sao rồi? Bẩm quan gia, công chúa điện hạ đang tận tâm tận lực chăm sóc từng ly từng tí cho Hạ tiên sinh, mọi sự đều an ổn cả ạ. Không ngờ, vị công chúa được nuông chiều từ bé của trẫm lại để tâm đến tên Hạ Ngôn này như vậy. Ý trẫm hỏi khanh là thương tích ở mắt của Hạ Ngôn thế nào rồi? Ồ, mắt của Hạ tiên sinh, theo thần chẩn đoán thì sắp khỏi hẳn rồi ạ. Nhanh thì 1-2 ngày, chậm thì 3-4 ngày là có thể nhìn thấy lại rồi. Cái gì? Nhanh thì 1-2 ngày, chậm thì 3-4 ngày là khỏi hẳn sao? Nhanh như vậy à? Hồ Thái Y, ai cho phép khanh chữa nhanh như thế? Chữa khỏi mắt cho hắn hả? Ta chẳng phải đã dặn ông rồi sao? Ý của quan gia chính là trong tình huống không ảnh hưởng đến việc hồi phục thì để hắn mù thêm vài ngày nữa cơ mà. Thần từ đầu đến cuối đâu có dám dùng thuốc cho hắn. Chỉ là thể chất Hạ Ngôn quá cường tráng, cho dù không dùng thuốc thì cũng tự khỏi thôi ạ. Thần chưa bao giờ dám làm trái thành ý của quan gia đâu ạ. Ngươi còn dám cãi lại à? Hồ Thái Y, khanh cũng là người cũ trong cung rồi hả? Nếu hắn không dùng thuốc mà vẫn khỏi thì khanh không biết dùng chút thuốc để hắn khỏi chậm hơn vài ngày sao? Chuyện còn con này còn cần người khác phải dạy nữa à? Lão thần có tội, xin quan gia trách phạt. Thôi được rồi, đứng dậy đi, tạ ơn quan gia. Nếu vì chuyện nhỏ nhặt này mà phạt khanh thì trẫm lại thành ra một hôn quân vô tình rồi. Nếu bây giờ dùng thuốc khiến mắt Hạ Ngôn mù thêm vài ngày nữa thì còn kịp không? Khó lắm ạ, bẩm quan gia, trừ khi dùng thuốc độc mù mắt hắn luôn, bằng không thì không ngăn được việc hắn sáng mắt lại đâu. Hiệu trưởng ơi, mọi người ở bên ngoài phải không? Sao không vào đây?
Chúng ta đang cùng thầy thuốc Hồ bàn xem vết thương của cậu thế nào rồi. Vào ngay đây. Quan gia, nếu người thực sự muốn mắt hắn mua thêm vài ngày, thì chỉ còn cách dùng độc thôi. Không được. Chuyện hắn đang ở Đại Triệu, sớm muộn gì cũng lộ thôi. Nếu để hắn biết được, chúng ta cố tình làm hỏng mắt hắn nhất định sẽ sinh lòng oán hận. Trẫm còn trông cậy vào hắn, có thể chấp nhận thực tại, quy thuận trẫm, giúp trẫm trị quốc, bày mưu tính kế nữa. Quan gia, nhỡ đâu sau khi hắn tỉnh lại, không chịu làm con dân Đại Triệu, chúng ta không giữ được hắn thì sao? Phải làm sao đây? Muốn giữ chân một người, chẳng qua là tiền, quyền lực và mỹ nữ. Đợi hắn sáng mắt lại, hắn muốn cái gì, trẫm sẽ cho hắn cái đó, kiểu gì cũng giữ được hắn. Đi, vào trong thôi, muộn thêm chút nữa, hắn sẽ sinh nhi đấy. Sắc mặt Hạ lão sư hôm nay tốt hơn nhiều rồi. Chẳng cần mấy ngày nữa là bình phục hoàn toàn rồi. Đa tạ Tiểu Nghi tỷ đã chăm sóc chu đáo từng ly từng tí thế này. Cứ nghĩ đến việc mắt ta mà khỏi rồi, Tiểu Nghi tỷ sẽ không chăm sóc ta nữa. Ta lại thấy hơi tiếc đấy. Quan gia, theo thần thấy, tiền và quyền chưa chắc hắn đã hứng thú, nhưng mỹ nhân thì có thể giữ chân hắn. Có điều, người hắn chấm lại là bảo bối công chúa của ngài đấy ạ. Hạ lão sư sau này nếu ở lại Triệu Gia Câu lâu dài thì cứ coi đây là nhà. Ngươi đến lúc nào cũng đều là khách quý ở đây, sẽ không thiếu phần chăm sóc ngươi đâu. Phải rồi, thôn trưởng, các ông hôm nay đến tìm ta chắc không phải là lại muốn ta kể chuyện Đại Triệu chứ gì. Đúng, không sai. Nghe Hạ lão sư kể chuyện ấy mà không những thú vị mà còn mở mang tầm mắt. Kể tiếp cho chúng ta nghe đi. Đại Triệu thật sự chẳng còn gì để kể đâu. Từ sau vụ Ánh đến Lưỡi Diều, sau cái sự kiện đó, lão Triệu đại ngỏm rồi. Lão Triệu hai lên ngôi vì muốn thu phục Yên Vân Thập Lục Châu mà thành cái danh chiến thần xe lửa. Ông xem, đến đây là hết việc. Mấy chuyện này chẳng phải kể rồi sao? Thế cậu có thể kể xem, sau khi Triệu Nhị chết, ngai vàng truyền cho ai? Còn có chuyện lớn gì xảy ra không? Cái lão Triệu Nhị này ấy là kẻ nước phù sa không chảy ruộng ngoài, thì chắc chắn là truyền ngôi cho con trai ruột của lão Triệu Chân rồi. Ây da, nhắc đến ông Triệu Chân này ấy à, quả thực đã xảy ra một chuyện mà hễ nhắc tới là thấy ngứa cả răng vì độ hoang đường của nó. Hai chết rồi, cái ghế rồng này trẫm còn phải ngồi thêm mấy chục năm nữa. Vậy nghĩa là những kẻ vốn dĩ mới hỗn độn đáng lẽ con cháu đời sau mới phải gánh chịu. Có khi nào lại rơi trúng đầu trẫm không đây? Không được, trẫm phải biết trước thiên cơ, phòng bệnh hơn chữa bệnh, có thế thì cái ghế rồng này mới ngồi vững được. Cái tên Triệu Chân đó, hắn đã làm chuyện hoang đường gì mà khiến người đời sau hận thấu xương tủy thế? Triệu Chân á, gã đó đích thị là một tên hèn nhát, nhu nhược. Hai nước đánh nhau, mắt thấy sắp thắng đến nơi rồi, hắn lại giở chứng không đánh nữa, chủ động nhận thua, chạy đi cầu hòa. Kết quả là gì? Bên thắng trận lại phải đi cống nạp tiền bạc cho bên thua trận, van xin người ta rút quân. Ông nói xem có nực cười không chứ? Chuyện này, Triệu Chân ấy à, phương châm sống chính là tha làm khổ bản thân, chứ quyết không để kẻ địch chịu khổ. Tại hoàng đế kiểu này ấy à, đúng là đã mở ra một tiền lệ chưa từng có trong lịch sử mấy ngàn năm của đại hạ chúng ta. Đây quả thực là nhục nhã mở cửa đón nhục nhã, nhục đến tận nhà rồi. Tên Triệu Nhị và Triệu Chân đúng là cha nào con ấy. Cái thói mất mặt xấu hổ này quả là một mạch tương truyền. Vậy cái tên Triệu Chân đó làm ra chuyện mất mặt như vậy, cụ thể là hắn làm thế nào? Tiên sinh kể chi tiết cho chúng ta nghe xem nào. Được. Vậy ta sẽ kể tường tận cho mọi người nghe về những chuyện hoang đường mà vị hoàng đế thứ ba của Đại Triệu Triệu Chân đã làm. Nói đơn giản là thế này, Bắc Liêu sau mấy chục năm nghỉ ngơi dưỡng sức, quốc lực lại cường thịnh, bèn xua quân ồ ạt nam tiến, mắt thấy sắp đánh tới kinh thành của Đại Triệu rồi. Hoàng đế chuẩn bị chuồn lẹ, nhưng tể tướng không cho phép, quyết lôi cổ hoàng đế đến Thiền Châu để ngự giá thân chinh. Ấy thế mà, chiêu này linh nghiệm thật nha. Hoàng đế vừa tới tiền tuyến, sĩ khí quân đội tăng vọt, một trận đánh bại quân địch. Nhưng nghiệt ngã thay đúng lúc này,
Triệu Chân lại sợ vỡ mật, hắn không đánh nữa, hắn phái người đi cầu hòa. Còn ngay tại nơi đó, ký kết một cái Thiền Uyên Chi Minh, điều kiện là Bắc Liêu lui binh, Đại Triệu nộp cống. Hừ, nói toạc ra ấy mà, chính là bỏ tiền ra mua sự an phận. Thôn trưởng, ông sao thế? Không sao, chỉ là bị cái tên Triệu Chân này chọc cho tức điên thôi. Thế thì quá là nhu nhược rồi, chứ còn gì nữa. Ông nói xem lúc đó nếu Triệu Chân không hèn đánh cho Bắc Liêu một trận nhớ đời thì nói không chừng có thể một lần lấy được Yên Vân Thập Lục Châu, hơn nữa còn có thể hoàn thành đại nghiệp thống nhất, lại lần nữa khai sáng diện thống nhất của đại hạ, trở thành thiên cổ nhất đế. Tiếc là lại là một kẻ hèn nhát. Vậy đời sau, Hoàng đế Đại Triệu có hoàn thành đại thống nhất không? Đừng nhắc nữa. Trải qua cái tiền lệ mà Triệu Chân mở ra ấy, Hoàng đế về sau cứ người này hèn hơn người kia. Tại sao? Bởi vì họ nếm được quả ngọt rồi. Sau này ấy à, hễ cứ đánh trận là họ lại cầu hòa, hễ cứ đánh là họ lại cầu hòa, vừa cống tiền cho phía Bắc xong, tiếp đó lại cống cho phía Tây, tiền cống nạp ngày càng nhiều, nhưng diện tích lãnh thổ thì ngày càng bé. Cho đến cuối cùng, vị hoàng đế cuối cùng của họ đều bị dồn đến một hòn đảo nhỏ, nhảy xuống biển tự vẫn rồi, hả? Cậu nói xem các hoàng đế Đại Triệu này, từng người đều tệ hại thế sao? Chứ còn gì nữa. Trận Danh Châu này ấy chính là bước ngoặt vận mệnh của Đại Triệu. Thực ra trận này mà đánh thắng, ít nhất có thể giúp Đại Triệu kéo dài vận nước thêm mấy trăm năm nữa đấy. Nếu khi Triệu Đại còn tại vị, làm được việc mà Triệu Chân chưa làm xong, làm được rồi, đánh bại Bắc Liêu, thì có kéo dài được vận số Đại Triệu không? Đúng đấy, nếu khi Triệu Đại còn tại vị mà đánh lùi được Bắc Liêu, thì vận mệnh vương triều Đại Triệu có thay đổi không? Cái này thì lịch sử không thể lặp lại, chuyện này ai mà nói chắc được. Này, Hạ lão sư, cậu không phải học lịch sử sao? Vậy dùng kiến thức lịch sử của cậu giúp chúng ta suy diễn thử xem có khả năng đó không? Thực ra khi Triệu Đại tại vị, quốc lực Đại Triệu so với Bắc Liêu là chiếm thế thượng phong, cho nên Đại Triệu đánh thua, không phải thua do thực lực. Nếu lúc đó Triệu Đại chọn đúng tướng lĩnh, lại nhìn thấu gian kế của Bắc Liêu, thì đừng nói là thu phục Yên Vân Thập Lục Châu, cho dù là đánh tới kinh đô Bắc Liêu, cũng không phải là không thể. Xem ra ta vẫn có khả năng hoàn thành đại thống nhất. Vậy trận này muốn đánh, Triệu Đại phải đánh thế nào? Đơn giản. Binh lính Bắc Liêu này xưa nay sợ nóng, lại đa phần là kỵ binh, nếu nhất định phải đánh trận này thì nhất định phải chọn mùa hè, lúc nóng nhất, dụ quân Bắc Liêu, dụ địch vào sâu. Lúc này kỵ binh Bắc Liêu, người ngựa mệt mỏi, sức chiến đấu giảm sút nghiêm trọng. Lúc này mà đánh bọn họ là bao thắng luôn. Chuyện đánh đấm này bị cậu nói nghe đơn giản quá nhỉ? Còn có cách đơn giản hơn nữa cơ, gọi là vườn không nhà trống. Nếu đám lính Bắc Liêu này cứ khăng khăng đòi đại quân Nam Hạ thì chúng ta sẽ ra tay trước, đem toàn bộ bách tính dọc đường di rời đi hết, không trừ lại một hạt lương thực, sạch cỏ cây, bỏ độc xuống sông, khiến cho kỵ binh Bắc Liêu đến nơi này rồi thì người không có cái ăn, ngựa không có cái uống. Như vậy thì đại quân Bắc Liêu này chẳng phải không đánh mà tự tan sao? Đúng rồi. Chiêu này, năm xưa ta lúc ngự giá thân chinh, sao lại không nghĩ ra nhỉ? À đúng rồi thôn trưởng, sao đang nói chuyện ông lại quay sang thảo luận binh pháp với ta thế? Ta là người nghiên cứu lịch sử, không phải nghiên cứu binh pháp đâu. Ông bắt ta giảng binh pháp cho ông, ta cũng chỉ biết chút lông ra thôi. Biết chút lông ra này là đủ rồi, thầy Hạ cứ nghỉ ngơi trước đi nhé, ta đi sửa đường đây, hôm khác lại đến thăm thầy. Vâng, được ạ. Đúng là niềm vui bất ngờ. Không ngờ Hạ Ngôn còn hiểu cả binh pháp. Người đến từ tương lai này, quả thực là văn võ song toàn. Xem ra bệ hạ muốn giữ Hạ Ngôn lại trong triều rồi. Đương nhiên, con người Hạ Ngôn này còn quan trọng hơn cả 10 tòa thành trì. Đợi mắt hắn khỏi rồi, trẫm sẽ nói rõ với hắn rằng trẫm muốn trọng dụng hắn. Hắn có điều kiện gì cứ việc ra giá. Bệ hạ, xưa nay có câu, anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Nếu ngài thật sự để hắn ra điều kiện, thì e là quan gia phải nhịn đau cắt thịt, để công chúa điện hạ chịu thiệt thòi rồi. Nếu có thể dùng công chúa để giữ chân Hạ Ngôn, bảo vệ cơ nghiệp ngàn năm của Đại Triệu, thì cũng đáng. Đợi mắt hắn khỏi rồi, sẽ gả công chúa cho hắn.
một chân đã bước vào chốn dịu dàng. Trẫm không tin hắn còn đi được nữa. Nhưng mà quan gia, nếu hắn vẫn không đồng ý thì sao? Cho dù hắn biết ngay gả công chúa cho hắn, mà hắn vẫn sắt đá muốn đi, thì phải làm thế nào? Vậy thì, trước khi Hạ Ngôn sáng mắt trở lại, để hắn và công chúa gạo nấu thành cơm. Như vậy, nếu hắn dám từ chối, chính là khinh nhờn uy nghiêm hoàng gia, là trọng tội. Trẫm sẽ chém đầu hắn. Quan gia cao tay thật. Tiên hạ thủ vi cường. Chẳng phải mấy ngày nay ta học được từ Hạ Ngôn sao? Dùng chiêu trò ám muội lên người hắn, nhưng cũng đã đem công chúa bù đắp cho tên tiểu tử đó rồi. Không lỗ đâu. Bẩm quan gia, chúng ta vẫn chưa hỏi qua ý công chúa điện hạ, xem người có đồng ý hay không. Nó là công chúa của đế vương gia, sinh ra đã khác biệt với nữ tử thường dân. Mỗi một phần tôn vinh mà nó hưởng đều đồng nghĩa với việc phải vì Giang Sơn xã tắc đại triệu mà trả cái giá tương xứng. Dùng hôn nhân của nó đổi lấy sự an ổn của triều đình là chuyện thiên kinh địa nghĩa. Huống hồ, người trẫm gả nó cho đâu phải là dị tộc. Việc này không tới lượt nó quyết định. Chuyện của Hạ Ngôn cứ quyết định như vậy đi. Nay đã có hiến kế của Hạ Ngôn, cũng đến lúc phải tính xem làm sao thu phục Yên Vân Thập Lục Châu rồi. Quan gia, hiện giờ mới vừa chớm thu. Cho dù muốn tấn công Bắc Liêu, thì đó cũng là chuyện của mùa hạ năm sau. Trẫm biết, trận chiến với Bắc Liêu quan hệ đến vận nước, phải chủ tính từ sớm. Truyền ý chỉ của trẫm, điều động trấn Tây quân ở Tây Bắc, phá lỗ quân ở Bắc Cảnh, cùng với thượng tứ quân ở Thượng Kinh, tinh nhuệ các quân, bí mật tập kết về biên giới. Lại ở thủy vực Động Đình, đại luyện thủy quân, chuẩn bị thủy lục cùng tiến. Đợi sang năm, trẫm muốn đích thân thống lĩnh vương sư bắc phạt, thu phục đất đai của tổ tông. Tuân chỉ. Quan gia, Bắc Liêu phái tín sứ truyền tin, nói hoàng đế Bắc Liêu có ý muốn cùng đại triệu ta ngưng chiến, can qua hưu trí. 3 ngày sau đặc sứ sẽ tới kinh thành, cùng bàn đại kế, cầu hòa. Bắc Liêu mấy năm nay luôn cùng đại triệu ta chiến hỏa không dứt, lại cứ luôn mồm kêu gào muốn dùng thiết kỵ giày xéo đất đai Trung Nguyên ta. Sao lại đột nhiên nghị hòa? Đây không phải là chứng nhãn pháp gì chứ? Lão hoàng đế Bắc Liêu tuổi tác đã cao, mấy tên hoàng tử lại đang tranh quyền đoạt vị, nội đấu gay gắt. Nếu bọn chúng vào lúc này vội vàng khai chiến, e là phần thắng không cao. Nay chủ động cầu hòa, nhìn như lùi bước, thực chất là bảo toàn thực lực, tránh việc lưỡng đầu thọ địch. Nước cờ này đi thật tinh diệu. Bắc Liêu muốn hòa thân với đại triệu ta. Trong thư nói rõ, muốn nên cưới một vị công chúa của đại triệu. Bắc Liêu, lão hoàng đế, hòa thân, đều bị Hạ Ngôn nói trúng cả rồi. Lẽ nào thật sự muốn gả ta cho một lão già dị tộc, viễn sư tha hương sao? Chết nơi đất khách quê người. Tiểu Nghi tỷ, Tiểu Nghi tỷ, tỷ có đó không? Tốt quá rồi, tốt quá rồi. Mắt ta thấy được chút ánh sáng rồi, cứ đà này. Chẳng bao lâu nữa, ta sẽ bình phục thôi. Giờ lại muốn nghị hòa. Lúc trước cướp Yên Vân Thập Lục Châu của ta, sao không nghĩ đến chuyện nghị hòa đi? Không nghị hòa gì hết. Quan gia,
Thần cho rằng từ chối thẳng thừng như vậy e là không ổn. Bắc Liêu lòng dạ khó lường, nếu trực tiếp cự tuyệt, chẳng phải là dâng cho chúng cái cớ để xuất quân Nam Hạ sao? Trước mắt, chúng ta điều binh khiển tướng, tích trữ lương thảo, ít nhất cũng cần nửa năm. Nếu khai chiến lúc này, bất lợi cho phe ta lắm. Vậy Khanh nói xem phải làm sao? Chẳng lẽ phải đồng ý hòa thân với chúng? Hả? Thần trộm nghĩ Bắc Liêu muốn nghị hòa. Hòa thân cũng không phải là không được. Bang giao hai nước, cốt ở chỗ môn đăng hộ đối. Đại triệu ta đã dâng ra, công chúa lá ngọc cành vàng, là đã tỏ rõ thành ý rồi. Vậy thì Bắc Liêu, chúng cũng phải đưa ra thành ý to lớn tương xứng, bắt chúng trả lại Yên Vân Thập Lục Châu, coi như là sính lễ rước công chúa. Như vậy mới gọi là công bằng chứ. Có lý. Bắt Bắc Liêu dùng Yên Vân Thập Lục Châu làm sính lễ để nghênh cưới công chúa. Làm như vậy, nếu chúng đồng ý, ta chẳng tốn một binh một tốt mà thu hồi được đất cũ. Còn nếu từ chối, thì sẽ lộ rõ dã tâm lang sói của chúng, cũng khiến chúng không còn cớ để gây chiến với ta nữa. Phụ hoàng thật sự muốn dùng con để đổi lấy Yên Vân Thập Lục Châu sao? Nếu chúng chịu thì tốt quá, còn không chịu thì đại triệu ta cũng chẳng thiệt thòi gì. Nhưng nhỡ đâu chúng đồng ý, thì quan gia định gả vị công chúa nào sang Bắc Liêu đây? Lão hoàng đế Bắc Liêu đó cũng hơn 60 tuổi rồi. Trong các công chúa của trẫm chỉ có Lệnh Nghi là đến tuổi cập kê, nhưng mà chẳng lẽ phụ hoàng thật sự muốn gả mình sang Bắc Liêu? Không được, mình không thể lấy một lão già sắp xuống lỗ được. Hạ Ngôn. Đúng rồi, đi tìm Hạ Ngôn. Chỉ có hắn mới giúp được mình thôi. Không được. Lệnh Nghi là công chúa trẫm yêu thương nhất. Trẫm sao nỡ gả con bé đến cái chốn man di mọi dợ đó chứ? Dạ phải. Đưa công chúa đi hòa thân đương nhiên là không ổn. Vậy quan gia có thể xem xét trong các phủ thân vương, chọn một vị quận chúa có độ tuổi tương đương, thay công chúa đi Bắc Liêu hòa thân. Như vậy rất tốt. Vậy thì hồi âm cho hoàng đế Bắc Liêu, trẫm đồng ý 3 ngày sau, Bắc Liêu sẽ cử đặc sứ đến đàm phán. Tuy chúng ta đã nhận lời đàm phán, nhưng liệu có nên nghị hòa hay không? Thần cảm thấy vẫn nên đi nghe xem Hạ Ngôn nói thế nào. Cách nhìn nhận của người này rất độc đáo. Có lẽ ở chỗ hắn có thể nhìn thấu thêm một tầng quan hệ lợi hại trong chuyện này. Có lý. Đi. Lại đi hỏi Hạ Ngôn xem sao. Ngày nào cũng đeo cái dải vải này trên đầu, đúng là bí bách chết đi được. Hôm nay, ta nhất định phải ra ngoài hít thở không khí cho đã. Hạ lão sư, sao ngươi lại chạy ra đây? Mau quay về đi. Sao ngươi lại tháo băng gạc trên mắt ra thế kia? Như vậy sẽ ảnh hưởng đến việc phục hồi thị lực đấy. Không sao đâu. Tiểu Nghi tỷ, ta đã thử rồi. Ta có thể nhìn thấy một chút ánh sáng rồi. Cả ngày ta cứ đeo cái thứ đó trên đầu, bí quá. Yên tâm đi Tiểu Nghi tỷ, bây giờ chỉ cần ta không mở mắt ra thì sẽ không sao đâu. Cẩn thận chút. Hạ Ngôn, hôm nay ta đến là có một chuyện muốn thương lượng với ngươi. Tiểu Nghi tỷ, cô sao thế? Sao ta nghe giọng cô có vẻ không vui vậy? Cô có tâm sự à? Hôm nay ta đến có một chuyện muốn hỏi ngươi, ngươi phải trả lời thật lòng. Mấy ngày nay vẫn luôn là ta chăm sóc ngươi, giờ mắt ngươi cũng sắp khỏi rồi. Đợi sau khi ngươi nhìn lại được, ngươi có dự định gì không? Ta đợi mắt ta khỏi hẳn, ta phải nhanh chóng về dạy học cho đám trẻ trong trường. Phải hoàn thành nhiệm vụ sếp giao cho ta nữa. Dù sao thì tiền lương của ta cũng không thể nhận không được mà. Chỉ vậy thôi sao? Ngươi không còn gì khác muốn nói với ta à? Nói với Tiểu Nghi tỷ á? Đương nhiên là có rồi. Cô chăm sóc ta lâu như vậy, đợi mắt ta khỏi rồi, ta nhất định sẽ đàng hoàng. Cảm tạ cô. Chỉ có cảm ơn thôi sao? Không còn gì khác à? Quan hệ giữa chúng ta chỉ dừng lại ở mức bạn bè bình thường thôi sao? Cô ấy không phải là thích mình rồi đấy chứ? Tiểu Nghi tỷ, hôm
Hôm đó, lời thật lòng của ta chẳng phải đã nói với cô rồi sao? Nói cái gì? Hôm đó ta bảo là ta rất thích cô, thích cái dáng vẻ cô chăm sóc người khác ấy. Cô vừa chu đáo lại vừa dịu dàng. Người lại tốt như vậy, để không phải gả sang Bắc Liêu, mình chỉ còn cách tìm một nam nhân để đánh mất sự trong trắng. Tuy hắn chẳng phải là sự lựa chọn tốt nhất của bản công chúa, nhưng tình thế cấp bách, phải tùy cơ ứng biến thôi. Trước mắt chỉ còn mỗi cách dựa vào hắn thôi, trao thân cho hắn. Còn hơn là phải gả cho một lão già sắp xuống lỗ. Tiểu Nghi tỷ, sao cô im lặng thế? Có phải câu nào của ta mạo phạm cô rồi không? Làm cô giận rồi hả? Không mạo phạm đâu. Nếu ngươi cũng có tình cảm với ta, thì hôm nay ta sẽ tặng ngươi một món quà, tuyệt mỹ trần gian. Có 102, tuyệt mỹ trần gian. Có 102. Tiểu Nghi tỷ, cô đang nói đến cái gì thế? Ngươi không cần bận tâm, ta cho ngươi. Ngươi cứ việc nhận lấy là được. Tiểu Nghi tỷ, sao hôm nay cô nói chuyện cứ như trên mây trên gió thế? Ta nghe chả hiểu gì cả. Ngươi không cần phải hiểu. Ngươi chỉ cần biết là, từ hôm nay trở đi, ta đã là người của ngươi rồi. Đẹp quá. Tiểu Nghi tỷ, sao cô lại không mặc quần áo thế kia? Mắt của ngươi, nhìn thấy được rồi sao? Ngươi sáng mắt lại từ lúc nào vậy? Chắc cũng tầm 1 phút trước, vừa mới xong. Tiểu Nghi tỷ, sao quần áo của cô lại trông như thế này? Cái này, cái giường này, căn phòng này, cách bài trí này, đồ đạc này, Triệu gia câu chơi hệ hoài cổ thế này à? À Ngôn, chuyện này, vốn dĩ ta định đợi ngươi sáng mắt lại rồi mới nói cho ngươi biết. Dừng. Hóa ra ngay từ đầu ta đã đoán không sai, ở đây căn bản không phải là Triệu gia câu. Đây là Đại Triệu. Đây là Hoàng cung, thôn trưởng. Thôn trưởng chính là Hoàng đế Triệu Đại. Còn cô chính là công chúa Đại Triệu, Triệu Lệnh Nghi. Đúng như người nói, Hoàng đế Bắc Liêu sai sứ giả đến kinh thành, nghị hòa cầu thân. Phụ hoàng có ý gả ta sang Bắc Liêu. Ta không muốn đi, đành phải dùng cách của ngươi. Tìm một nam nhân để tự hủy sự trong trắng. Nhưng hiện giờ trong cung không có ai tin được, ta chỉ có thể tìm ngươi. Tiểu Nghi tỷ, phui, công chúa điện hạ, mấy lời đó ta chỉ chém gió linh tinh thôi, làm gì có chuyện hoàng đế nào lại đem con gái ruột của mình gả cho hoàng đế Bắc Liêu chứ? Cô đừng sợ, đừng có tin là thật mà, sao ta có thể không tin được? 3 ngày nữa, Bắc Liêu sẽ sai sứ giả đến kinh thành, nghị hòa cầu thân. Phụ hoàng đã quyết định rồi, sẽ gả ta sang Bắc Liêu, nếu ngươi không giúp ta, thì ta chết chắc rồi. Ấy, không được đâu, ta là giáo viên lịch sử, ta biết thừa mà, trong dòng chảy lịch sử này, phàm là kẻ nào dám dây dưa với vợ con hoàng đế, có quan hệ mờ ám, thì kết cục chẳng có ai được yên thân cả. Cha cô mà biết ta ngủ với con gái rượu của ổng, thì chắc chắn sẽ lăng trì ta 10 lần, biến ta thành một tên thái giám bé tí tẹo tèo, rồi còn ngũ mã phanh thây ta nữa. Ta nói cho ngươi biết, chưa từng có kẻ nào dám trái ý bổn công chúa đâu. Ngươi tưởng bổn công chúa giống mấy hả? Tiểu nương tử yếu đuối của tiền triều sao? Bổn công chúa có thừa sức lực và thủ đoạn đấy. Công chúa, cô bình tĩnh đã, nghe ta nói này. Ta chắc chắn có cách mà, chắc chắn có cách để cô không phải gả cho hoàng đế Bắc Liêu. Ta biết ngươi có cách, nhưng hiện tại chỉ có cách này là chắc ăn nhất thôi. Này, à há, quần của ta, ái, công chúa, nghe ta giải thích đã. Cô bình tĩnh đi, để ta đi gặp cha cô nói chuyện. Ta tinh thông lịch sử 5.000 năm, nhất định sẽ có kế sách giải quyết mà. Việc chúng ta đang làm bây giờ chẳng phải là cách giải quyết tốt nhất sao? Ngươi yên tâm, ta không phải là loại nữ nhân vô trách nhiệm đâu. Đợi gạo nấu thành cơm, ta sẽ cầu xin phụ hoàng cho ngươi ở lại, làm phò mã gia của Đại Triệu ta. Hạ lão sư, chúng ta lại đến nghe ngài giảng. Hả? Các người đang làm cái trò gì thế? Phụ hoàng. Cái đó, thôn trưởng. Không, hoàng thượng. Chuyện là, ta với công chúa chưa có chuyện gì xảy ra đâu ạ. Không phải như ngài thấy đâu, nghe ta giải thích đã. Chúng ta làm càn.
Đã lột sạch sành xanh thế kia rồi mà ngươi còn dám nói là chưa có chuyện gì xảy ra hả? Ngươi tưởng mắt của trẫm cũng giống ngươi, bị mù thật chắc. Hạ Ngôn, mắt của ngươi đã khỏi rồi. Vừa nãy, ngươi gọi quan gia là hoàng thượng. Nói vậy là, ngươi đã biết hết mọi chuyện rồi. Biết. À biết sơ sơ. Là ta thất lễ rồi. Là ta mạo phạm hoàng gia, hoàng thượng. Chỉ cần hôm nay ngài tha mạng cho ta, ngài muốn biết điều gì, chuyện hậu thế của Đại Triệu ra sao, hay ngài cần bất cứ kế sách trị quốc nào, hôm nay ta nhất định sẽ dốc hết ruột gan nói cho ngài biết tất cả. Kế hoạch ban đầu của quân thần ta chẳng phải là để hắn và công chúa gạo nấu thành cơm sao? Sau đó thuận nước đẩy thuyền dùng uy nghiêm hoàng gia, trói buộc hắn thật chặt, để hắn phục vụ cho ta sao? Chính phải. Hiện giờ củi khô đã bốc lửa lớn, muốn dập cũng không được nữa. Việc này giúp chúng ta bớt đi không ít phiền toái đâu. Quan gia thánh minh, đã lỡ chuyện này, bị chúng ta cơ duyên xảo hợp bắt gặp rồi, chi bằng chúng ta tương kế tự kế diễn một vở kịch, dùng tội chết dọa hắn một phen, dọa cho hắn vỡ mật, hắn chắc chắn sẽ quỳ xuống cầu xin tha mạng, thề chết tận chung thôi. To gan Hạ Ngôn, trẫm ngồi trên thiên hạ, cần gì ngươi phải đến chỉ điểm Giang Sơn? Ngươi dám làm ô uế sự trong sạch của công chúa, tội này ngang với khi quân, truyền cấm quân, bắt Hạ Ngôn lại cho trẫm, tống vào tử lao, chọn ngày xử trảm. Cái gì? Tử lao? Xử trảm á? Phụ hoàng, đều là lỗi của Nhi thần, là do Nhi thần không muốn gả sang Bắc Liêu nên mới nghĩ đến chuyện thất thân với Hạ Ngôn. Người muốn phạt thì cứ phạt con đi, con có biết không? Đây là phá hoại chuyện hòa thân, là trọng tội đấy. Con bảo trẫm phải ăn nói sao với văn võ bá quan, ăn nói sao với người trong thiên hạ đây? Quan gia, sự đã rồi, thì trước mắt việc giữ gìn danh tiết cho công chúa, bảo toàn thiên uy của quan gia mới là quan trọng nhất. Việc xấu trong nhà không thể truyền ra ngoài, huống hồ lại là hoàng thất. Chuyện ngày hôm nay tuyệt đối không được để người ngoài biết. Chỉ có bịt miệng hắn vĩnh viễn mới giữ được thể diện cho hoàng gia. Người đâu? Bắt Hạ Ngôn lại cho trẫm, tống vào tử lao, chọn ngày xử trảm. Mấy ông hoàng đế trong lịch sử đều dính chiêu bu a này cả, muốn giữ mạng thì chỉ còn cách này thôi. Khoan đã, hoàng thượng, sử sách đều nói Triệu Thái Tổ ngài khoan dung nhân nghĩa, là bậc minh quân thiên cổ, ban phát đức độ khắp bốn phương. Nếu hôm nay ngài chỉ vì cơn giận nhất thời mà giết ta, thì có khác gì hôn quân đâu? Chẳng lẽ ông muốn để người đời sau gán cho ông cái danh coi mạng người như cỏ rác sao? Láo xược. Công đức của quan gia đâu đến lượt ngươi bình phẩm, trẫm mà lại sợ ngươi gán cho cái danh coi mạng người như cỏ rác ư? Ngươi không nói thì trẫm cũng quên mất. Trong miệng của ngươi, trẫm đâu phải là minh quân thiên cổ nhân nghĩa khoan dung. Ngươi từng nói trẫm chính là một thằng đần màng. Toang rồi, ông ta vẫn nhớ vụ này. Triệu đại hẹp hòi như thế, lần này chết chắc rồi. Lăng mạ hoàng thượng, tội chồng thêm tội. Trẫm thấy cũng chẳng cần giam vào thiên lao, đợi ngày hành quyết làm gì, chém ngay tại đây luôn đi. Hả? Làm sao đây? Không nghĩ ra cách ngay là đang xuất khỏi trái đất thật đấy. Phụ hoàng, chuyện này đều là chủ ý của Nhi thần, không liên quan đến Hạ Ngôn. Người tha cho hắn đi, câm miệng. Con làm ra chuyện bôi cho chát chấu vào mặt mũi hoàng gia như thế mà còn dám xin tha cho hắn sao? Đợi trẫm chém hắn xong sẽ dạy dỗ con sau. Không được. Mình mới 25 tuổi, còn chưa sống đủ mà, không thể chết lãng xẹt thế này được, phải bảo toàn cái mạng nhỏ này. Đúng rồi, dùng sự tồn vong của Đại Triệu để đổi trác với ông ta, nhân sinh tự cổ thủy vô tử, lưu thủ đan tâm chiếu hãn thanh. Triệu Ấn, ông có biết câu thơ này chính là khúc vãn ca đầy máu và nước mắt của trung thần Đại Triệu ông, cũng là khúc tuyệt sướng cuối cùng trong ngày Đại Triệu vong quốc không? Khoan đã, lui xuống. Ngươi vừa nói cái gì? 300 năm sau, vào thời mặt vận của Đại Triệu, một vị tướng quân đã tự tay viết nên bài thơ tuyệt mệnh này. Kể từ đó, cơ nghiệp Giang Sơn do ông tự tay gây dựng đã diệt vong. 300 năm. Cơ nghiệp mà trẫm dốc hết tâm sức gây dựng lại đoàn mệnh như vậy sao?
Quan gia, xin bảo trọng long thể. Này, ta có cách giúp các người kéo dài vận mệnh. Chỉ cần ông không giết ta, ta sẽ chỉ cho ông một cách giúp đại triệu của ông kéo dài vận mệnh thêm 300 năm nữa. Đúng đó phụ hoàng. Mạng của Hạ Ngôn là chuyện nhỏ, vận nước mới là chuyện lớn. Người không thể vì cơn giận nhất thời mà giết Hạ Ngôn, hủy hoại quốc vận. Như vậy là tham bát bỏ mâm đấy hạ. Xin phụ hoàng suy xét kỹ. Quan gia, lời công chúa điện hạ nói cực kỳ chí lý. Cái mạng của Hạ Ngôn nếu đem so với vận nước thì nhẹ tựa lông hồng. Chi bằng chúng ta cứ nghe thử hắn làm cách nào để bảo vệ đất nước, kéo dài vận mệnh. Nếu không được, ta giết hắn sau cũng chưa muộn. Còn nếu thành công thì đó là hồng phúc của đại triệu ta. Vậy thì để trẫm nghe xem, ngươi có cao kiến gì? Tiểu Nghi, thay y phục cho hắn, rồi đưa hắn đến ngự thư phòng. Vâng. Hoàng thượng, ta có thể nói, nhưng ngài phải đồng ý với ta một điều kiện. Nếu ta giúp đại triệu kéo dài vận nước, ngài phải thả ta đi. Láo xược, ngươi là cái thá gì mà dám ra điều kiện với trẫm? Giữa ngươi và trẫm chỉ có ban thưởng, chứ không có giao dịch. Ngươi tốt nhất nên nghĩ cho kỹ. Vận nước của trẫm và cái mạng của ngươi, cái nào quan trọng với ngươi hơn? Nếu còn dám ăn nói hàm hồ uy hiếp, hậu quả ngươi gánh không nổi đâu. Hạ tiên sinh, mau nói đi. Ngộ nhỡ chọc giận Long Nhan thì không ai cứu nổi ngươi đâu. Hạ Ngôn, ngươi đừng nói nữa. Phụ hoàng tâm ý đã quyết, không thể thay đổi. Bây giờ cúi đầu là cơ hội sống sót duy nhất của ngươi. Được rồi. Vậy ta sẽ nói cho các người nghe cho rõ, làm sao để giúp đại triệu kéo dài vận nước. Thực ra ấy mà, 100 năm sau, cái gai trong mắt đại triệu hiện nay sớm đã không còn là Bắc Liêu nữa rồi, mà là một triều đại tên là Đại Kim. Đại Kim là thế lực phương nào? Trẫm chưa từng nghe qua. Chưa nghe là đúng rồi. Cái gọi là vương triều Đại Kim ấy à? Bây giờ chẳng qua chỉ là một bộ lạc nhỏ chỉ biết săn bắn mà thôi. Bọn họ là sau khi thống nhất các bộ lạc mới lập nên triều đình. Có điều, đám người này giỏi cưỡi ngựa bắn cung, hơn nữa còn hung hãn vô cùng. Đầu tiên là tiêu diệt Bắc Liêu, sau đó lại xua quân xuống phía Nam. Trong hơn 100 năm, đã gặm nhấm của đại triệu gần một nửa Giang Sơn, thậm chí sau này còn đánh vào tận hoàng cung đại triệu, bắt đi 2 vị hoàng đế của đại triệu về phương Bắc chăn dê. Hoàng thất đại triệu khi đó có thể nói là kẻ chết, người chịu nhục, kẻ bỏ trốn, thê thảm không nỡ nhìn. Cái gì? Vương triều Đại Kim còn đánh vào tận hoàng cung, bắt cả hoàng thượng đi sao? Chuyện này không thể nào đâu. Quân lực đại triệu cường thịnh, lãnh thổ bao la, cho dù có thua trận cũng không đến mức bị kẻ địch đánh vào tận hoàng cung, bắt sống cả hoàng đế chứ. Ta cũng đâu có muốn tin, nhưng sự thật nó là như vậy. Sách lịch sử ghi chép rành ra đó, cái lũ con cháu đời sau này cũng quá là mất mặt rồi. Quả thực là nỗi nhục của thiên gia ta. Hạ tiên sinh, cậu nói có thể kéo dài vận mệnh Giang Sơn đại triệu của ta, phải làm sao để kéo dài đây? Về phần hoàng đế, ngài đừng có vội. Đợi ta kể nốt đoạn này đã. Ngài tự nhiên sẽ biết phải làm sao thôi. Ây da, nói mau đi. Vị hoàng đế đại triệu này ấy à, vào thời điểm đó quả thực là vô cùng nhu nhược. Nhưng trời không diệt đại triệu. Đúng vào cái lúc này, trên triều đình lại xuất hiện một vị tướng quân họ Nhạc. Vị tướng quân này như tướng tinh dáng thế, dụng binh như thần. Hơn nữa, ngài ấy còn lập ra Nhạc gia quân, kháng lại quân Kim. Ngài ấy đã giúp triều đình đại triệu ngăn cơn sóng dữ khi đã đổ, đỡ tòa nhà lớn sắp nghiêng, còn ra sức đón nhị thánh hồi triều. Có thể nói vị tướng quân này tại triều đình đại triệu lúc bấy giờ, vào giai đoạn cuối đã là người hiếm hoi, vừa trung thành lại vừa thiện chiến rồi. Trong các võ quan triều đình hiện nay, có vị tướng quân nào họ Nhạc không? Nếu có, vị Nhạc tướng quân này chắc chắn là hậu nhân của người đó. Gia đình trung lương như vậy, nhất định phải trọng dụng. Bẩm bệ hạ, hiện tại trong triều vẫn chưa có võ tướng nào họ Nhạc. Cho dù có, thì cũng chỉ là tốt thí trong quân. Phải trải qua mấy chục năm lập công dựng nghiệp mới có thể leo lên được vị trí tướng quân ạ. Vậy nếu vị Nhạc tướng quân này thiện chiến như thế, hẳn là chắc chắn diệt được Đại Kim. Tại sao đại triệu vẫn bị diệt vong chứ? Đây chính là điều ta không thể không phục. Mấy ông hoàng đế đời sau của đại triệu các người, trị quốc thì giờ đánh trận cũng kém. Thế nhiên,
Ở cái khoản nghe tin đồn nhảm, đấu đá nội bộ, bụng dạ hẹp hòi, thì đúng là thằng sau giỏi hơn thằng trước. Ý cậu là, trong triều đình thời đó, không chỉ hoàng đế nhu nhược, mà còn xuất hiện bọn gian thần định hót sao? Chuẩn luôn. Gian thần lộng quyền, thì thời nào, triều đại nào cũng chẳng tránh khỏi đâu. Nhưng gian thần của Đại Triệu các ông ấy à, mỗi lần nhắc đến, người ta chỉ muốn rút gân, lột da róc xương hắn. Tên gian thần này rốt cuộc đã làm cái gì mà khiến người đời căm hận đến thế? Nhạc đại tướng quân. Năm đó, dương cao ngọn cờ, quyết đón Nhị Thánh hồi triều. Đại quân bắc phạt, thế như trẻ tre, mắt thấy sắp đánh thẳng vào Hoàng Long Phủ, thu phục lại kinh đô cũ đến nơi rồi. Đúng lúc này, ở hậu phương, lại có kẻ thọc gậy bánh xe. Một tên gian thần họ Tần, dỉ tai với vị hoàng đế tạm quyền đương triều. Bệ hạ, chuyện này mà để Nhạc tướng quân đón được Nhị Thánh trở về thật, thì cái ghế rồng ngài vừa mới đặt mông ngồi ấm này, chẳng phải là phải nhường lại sao? Hoàng thượng à, ta nói đến đây, chắc ngài cũng nhảy số ra rồi chứ. Lại là cung đấu, tranh giành quyền lực. Nghiệt ngã thay, đều là người một nhà cả, gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau chứ. Tranh giành ngai vàng mà, cũng dễ hiểu thôi. Ngài cũng thử ngẫm lại xem, ngài đã xử lý thế nào với kẻ đang tranh giành ngai vàng, là nhị đệ của ngài. Hạ ngôn, không được mạo phạm Long Nhan, chuyện của Tấn Vương đừng có nhắc đến nữa. Ngươi nói tiếp đi. Vị hoàng đế tạm quyền kia vừa nghe xong, thấy thế thì toang thật. Hắn nghĩ bụng, chuẩn rồi. Nếu để Nhạc tướng quân đón Nhị Thánh về, thì cái ngai vàng của trẫm coi như bay màu à. Thế là, một mặt, Nhạc đại tướng quân đang tắm máu ngoài sa trường, thắng lợi ngay trước mắt. Mặt khác, vị hoàng đế kia lại sai tên gian thần họ Tần liên tiếp gửi cho Nhạc tướng quân 12 đạo kim bài, lệnh ngừng tấn công, ban sư hồi triều. 12 đạo kim bài, chuyện chưa từng nghe, chưa từng thấy bao giờ. Nhạc đại tướng quân ngồi trong doanh trại, nhìn 12 đạo kim bài này mà lòng nguội lạnh như tro tàn. Mắt thấy đại chiến sắp thắng, ông lại buộc phải thua Chiên Thu quân. Trong cơn bi phẫn tột cùng, ông đã viết nên một khúc thiên cổ tuyệt sướng. Sự bất lực, thất vọng cùng hoài bão ngút trời đều gửi gắm cả vào trong thơ. Có thể đem nỗi bi phẫn và bầu máu nóng viết vào thơ như thế, đúng là văn võ thánh nhân. Bài thơ này viết thế nào nhỉ? Nộ phát xung quan, bằng lan sứ, tiêu tiêu vũ yết, đài vọng nhãn, ngưỡng thiên trường khiếu, tráng hoài kích liệt, tam thập công danh trần giữ thổ, bát thiên lý lộ vân hòa nguyệt, mặc đẳng nhàn, bạch liễu thiếu niên đầu, không bi thiết, tĩnh khang sỉ, do vị tuyết, thần tử hận, hà thời diệt, giá trường sa, đạp phá, hạ lan sơn khuyết, trang trí cơ san hồ lỗ nhục, tiếu đàm khát ẩm hung nô huyết, đãi tòng đầu, thu thập cựu sơn hà, triều thiên khuyết. Hay, hay lắm. Nếu không phải là bậc trung thần lương tướng, tuyệt đối không thể viết ra được phúc thiên cổ tuyệt sướng này. Vị Nhạc đại tướng quân này, khi viết bài thơ này, đã cô độc biết bao, tuyệt vọng biết nhường nào. Có lòng báo quốc, nhưng lực bất tòng tâm, ôm một bụng hoài bão, lại sinh không gặp thời. Bi kịch lớn nhất trên đời cũng chỉ đến thế mà thôi. Vị Nhạc tướng quân đó, sau khi bị 12 đạo kim bài triệu hồi, thì kết cục ra sao? Còn ra sao được nữa? Xưa nay trung lương mấy ai được chết giả. Nhạc đại tướng quân ôm hận mà chết rồi. Trung lương như vậy mà phải chết sao? Thảo nào Đại Triệu ta lại vong quốc, trung lương mất hết, triều đình sao mà đứng vững được chứ? Hạ tiên sinh, theo như lời ngài nói, Nhạc tướng quân là công thần, cho dù là bị hoàng đế khẩn cấp triệu hồi, ban sư hồi triều, thì cũng chỉ là chèn ép hắn một chút thôi. Hắn đã không có tội, lại nắm trọng quyền, sao hoàng đế có thể giết được hắn chứ?
Đúng vậy, nếu không có một tội danh chính đáng mà giết hắn, sẽ làm lạnh lòng tướng sĩ biết bao. Nhạc tướng quân cả đời cương trực. Nhạc gia quân do ông ấy thống lĩnh, trên đường hành quân có một quy tắc thép. Chết rét không dỡ nhà, chết đói không cướp bóc. Thử hỏi một người như vậy, thì làm sao có thể phạm phải tội đại nghịch bất đạo được? Không tội không lỗi, công sánh ngang trời. Không có lý do chính đáng, hoàng đế cũng chẳng dám giết công thần như vậy đâu. Không có tội danh, căn bản là không hề có tội. Chuyện này, hoàng đế đương triều cũng đang do dự. Hắn nếu muốn giết Nhạc đại tướng quân, bắt buộc phải chỉ ra được một tội trạng. Nhưng hắn lục lọi mãi mà vẫn không bới ra được bất cứ bằng chứng phạm tội nào của Nhạc tướng quân. Lúc này, tên gian thần họ Tần kia mới bịa chuyện, bảo là Nhạc tướng quân cậy binh quyền tự trọng, nhưng Nhạc tướng quân vừa quay người, đã đem cái hổ phù và binh quyền giao nộp hết để chặn họng bọn chúng. Thế nhưng, hoàng đế đương triều và tên gian thần họ Tần kia, vì không tìm ra chút chứng cứ nào, nên lo sốt vó cả lên. Có phải không có lý do? Chính là lý do tốt nhất không? Chuẩn luôn. Tên gian thần họ Tần này đã tâu với hoàng đế, xúi hoàng thượng dùng cái tội danh Mạc Tu Hữu, cuối cùng ra tay sát hại dã man ông ấy tại Phong Ba Đình. Từ đó về sau, triều đình Đại Triệu coi như đã tự tay hủy hoại giường cột hộ quốc cuối cùng. Tiếc ơi là tiếc. Nếu Nhạc tướng quân sinh ra ở triều đại của trẫm, giúp trẫm thu phục Yên Vân Thập Lục Châu, trẫm chắc chắn sẽ trọng dụng khanh ấy vô cùng. Phụ hoàng, để ngăn chặn tên gian thần họ Tần kia mấy trăm năm sau vào triều lộng quyền, chi bằng ngay từ bây giờ, người hãy ra tay triệt tiêu mầm mống có lý. Truyền ý chỉ của trẫm, phàm là quan lại họ Tần trong triều, bãi miễn toàn bộ. Sau này qua các đời, thi khoa cử hay tuyển chọn võ quan, hễ là người họ Tần, tuyệt đối không được tuyển dụng. Kẻ nào không tuân theo ý chỉ, cứ khép vào tội Mạc Tu Hữu, chém đầu. Tuân chỉ. Gian thần lộng hành, hại nước hại dân, trẫm nhất định phải bóp chết cái luồng gió độc này, ngay từ trong trứng nước. Quan gia thánh minh, hậu thế chắc chắn sẽ ca tụng ngài là bậc minh quân thiên cổ. Cũng vì chuyện này đấy, mà người đời sau đã đúc cho tên gian thần họ Tần kia một bức tượng đồng. Hắn quỳ trước miếu thờ của Nhạc tướng quân, quỳ dòng dã suốt hơn 1000 năm. Còn vị hoàng đế Đại Triệu kia cũng bị hậu thế chửi rủa suốt hơn 1000 năm. Đáng đời. Người đời sau quả là thấu tình đạt lý. Cho dù là con cháu thiên gia của ta, mà làm ra chuyện người thần căm phẫn như thế, thì cũng đáng bị tiếng xấu muôn đời. Sau khi Nhạc tướng quân chết, quả báo của Đại Triệu đến nhanh lắm. Ông ấy mất chưa được mấy năm, thì bá tánh lầm than, triều đình nghiêng ngả. Thoi thóp được hơn 100 năm nữa, thì diệt vong hoàn toàn. Hạ tiên sinh, vậy cậu nói xem, làm sao để ta kéo dài vận mệnh? Giải pháp cho Giang Sơn Đại Triệu là cái gì vậy? Giải pháp ấy, thực ra, vừa nãy mấy người đã tự nói tẹt ra rồi đấy. Nói ra rồi á? Nói cái gì cơ? Thứ nhất, phải đè đầu cưỡi cổ đám quan lại họ Tần, cấm tiệt con cháu bọn chúng bước chân vào chốn quan trường. Thứ hai, hễ phát hiện trong triều đình có võ tướng nào họ Nhạc thì phải trọng dụng ngay và luôn. Đồng thời, lập một cái di chúc truyền đời, rằng vua đời sau tuyệt đối không được giết hại công thần. Thứ ba, lập ra tả thừa tướng và hữu thừa tướng để chúng nó kìm kẹp lẫn nhau trong triều, tiện thể giám sát luôn cả hoàng đế. Thế thôi. Đương nhiên, nếu muốn giải quyết tận gốc cái mầm họa nhà Kim trong tương lai, thì chính là lúc này. Nhân lúc quốc lực Đại Triệu đang mạnh, Bắc Liêu thì đang yếu thế, chúng ta có thể tranh thủ lúc bọn chúng chưa đủ lông đủ cánh, vẫn còn như rắn mất đầu, lập tức giảng hòa với Bắc Liêu, mượn đường Bắc Liêu. Chúng ta xuất binh, diệt gọn cái đám tai họa đó. Thế thì không còn nhà Kim ở hậu thế nữa.
Đại Triệu chẳng phải là trút bỏ được gánh nặng trong lòng rồi sao? Hay lắm. Toàn là diệu kế. Thế này đi, 3 ngày nữa, sứ thần Bắc Liêu đến nghị hòa. Ngươi hãy làm sử quan cho Đại Triệu ta, đi theo bên cạnh trẫm, cùng nhau gặp mặt sứ thần Bắc Liêu. Một là để ghi chép lại hành động vĩ đại của trẫm vào trong sử sách, hai là lúc đàm phán, ngươi có thể giúp trẫm hiến kế. Khoan đã. Sử quan, ý gì đây? Ông không định thả ta đi à? Ngươi tinh danh tài giỏi như thế, kế sách trị quốc ngươi đưa ra có thể giúp Đại Triệu ta hưng thịnh mấy trăm năm. Trẫm mà thả ngươi đi là có lỗi với xã tắc Đại Triệu lắm. Hạ tiên sinh, ngài xem, ngài ngay cả cánh cửa trở về tương lai còn chẳng tìm thấy, ngài mà bước ra khỏi cái hoàng cung này, ngài chẳng có lấy một cái nghề để kiếm cơm, chi bằng cứ ở lại trong hoàng cung này hầu hạ hoàng thượng. Sau này ngài chắc chắn sẽ vinh hoa phú quý. Đã ở trong cung lâu thế rồi mà vẫn muốn đi sao? Chẳng lẽ trong cung không có gì đáng để ngươi lưu luyến à? Tiểu Nhi tỷ, đây là hai chuyện khác nhau. Ta và cô không phải người cùng một thế giới. Cuộc sống ở đây ấy mà, nó tẻ nhạt vô vị quá. Ta thật sự không thích đi nổi. Thôi, ông tha cho ta đi mà. Phải rồi, ông không cần lo lắng đâu. Ta tự mình có đầy cách để tìm ra lối về thế giới tương lai. Hơn nữa sau khi ta đi rồi, ta chắc chắn sẽ nhớ thương mọi người cả đời đấy. Ngươi nắm giữ vô số bí mật của Đại Triệu ta. Nếu thả ngươi xuất cung, rơi vào tay Bắc Liêu, rồi ngươi bày mưu tính kế cho chúng, thì Đại Triệu ta nguy to rồi. Đúng vậy. Không thể để quan gia trọng dụng, thì buộc phải diệt trừ. Hạ Ngôn, ngươi đừng quên, ngươi vẫn còn một tội danh phạm thượng tày trời đấy. Chiếu theo luật pháp đương triều, đó là tội chết. Không sai. Làm nhục công chúa, xúc phạm hoàng gia, 100 lần chết cũng không hết tội. Ngươi dốc sức vì trẫm là con đường sống duy nhất của ngươi. Các người đây là cậy quyền ức hiếp người quá đáng, lấy thịt đè người đấy à? Các người chơi xấu vừa thôi chứ. Ngươi nói ức hiếp người, trẫm không nhận đâu. Nếu ngươi chịu ở lại, trẫm sẽ gả công chúa, ban hôn cho ngươi, để ngươi làm phò mã của thiên gia. Như vậy, cái tội làm nhục công chúa của ngươi sẽ được xóa bỏ. Đây là ân điển to lớn trẫm ban cho ngươi đấy. Hạ Ngôn, muốn cưới công chúa làm phò mã, hay là đầu rơi xuống đất? Ngài tự mình cân nhắc đi. Khoan đã. Ban hôn á? Thật không? Ông không lừa ta đấy chứ? Nếu ngươi không tin, ngay hôm nay trẫm sẽ cho các ngươi hoàn hôn động phòng. Thế này thì ngươi tin rồi chứ? Đường về tương lai thì mịt mù tăm tối, nhưng làm phò mã thì lại là hàng thật giá thật, một khởi đầu ngon nghẻ. Thế nên là, chuyện này, làm đàn ông đúng là chẳng có chút tiền đồ nào ha. Hoàng thượng, nếu ngài nói sớm với ta là gả công chúa cho ta, thì ta đã đồng ý từ đời 8 hoánh rồi. Này, làm cái gì thế? Thả ta xuống, Tiểu Nhi tỷ. Chuyện tốt chúng ta làm trước đây là lén lút vụng trộm. Giờ thì mình đường chính rồi, được cấp phép rồi mà lị. À Hoàng thượng, cái đó, giờ ta đưa Tiểu Nhi tỷ vào động phòng để làm quen. Quy trình động phòng chút nhé. 3 ngày sau, nếu có sứ thần đến, ngài cứ sai người đến gọi ta là được. Đi nhé. Thả ta xuống. Còn chưa hoàn hôn, đã dám làm nhục công chúa. Trẫm chém chết cái thằng danh con nhà ngươi bây giờ.